Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái công cụ và một cái hiệu ứng rất là quan trọng trong cái phần thiết kế về đồ họa, đặc biệt với Inus, đó là gradient. Và gradient là một trong những cái yếu tố không thể nào không thiếu được nha. Và nó là một cái chặng cực kỳ quan trọng đối với dân thiết kế đồ họa của chúng ta nha. Rồi, để muốn làm được điều này thì các bạn để ý cho thầy một tí là chúng ta sẽ phải tạo ra một cái khổ giấy mới. Sau đó thì mọi người sẽ chọn một cái khổ giấy A4, một chiều là 21, một chiều là 29.7. Có nghĩa là khi mà nói những cái điều này thì chúng ta sẽ thiên về cái chuyện làm in ấn, còn nếu mà các bạn tính pixel thì nó sẽ thiên về online. Thì cái vấn đề online thì hôm nay cũng có nhiều bạn hỏi thầy là thầy ơi cho em hỏi là cái cover fanpage nó như thế nào. Ở đấy, vậy thì các cover fanpage thì mỗi một năm thì nó sẽ có sự thay đổi và cái sự cập nhật, nên tốt nhất là các bạn nên trên Google các bạn search ví dụ cover fanpage là kích thước năm 2024 thì nó sẽ đưa ra cho các bạn rất nhiều kết quả, và mình sẽ làm theo cái kích thước hiện tại bây giờ đang update, còn đến 2 năm thì mình cũng search như vậy thôi nha. Rồi, sau khi đã chọn lựa xong thì mình ấn vào Create, và hôm nay thì chúng ta sẽ làm về chủ đề, nó là chủ đề về rượu, các bạn nhớ nhé. Chúng ta làm về chủ đề về rượu này. Thì trước khi làm chủ đề về rượu thì các bạn để ý cho tôi là tôi sẽ chọn vào file và tôi chuẩn bị những cái tư liệu như sau. Tôi chọn vào phần plate, đó là cách đưa cái ảnh vào trong cái thiết kế của các bạn. Thì cách rất là đơn giản là tôi sẽ chọn vào đây, và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây là tôi đã kiếm được ra rất nhiều những cái yếu tố liên quan đến việc thiết kế rồi. Các bạn nhìn chưa? Từ trên xuống dưới chúng ta rất nhiều yếu tố. Và các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ có một cái phông, ở đây nó có một cái logo này, logo của Chivat này. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy rồi. Và cái điểm đầu tiên đối với người đồ họa đó là luyện cữ mắt. Luyện cữ mắt là luyện sắc độ theo những cái thương hiệu nổi tiếng, họ làm rất là đẹp luôn. Ví dụ màu xanh đi với màu vàng, gradient nó sẽ đi theo như thế này thì nó sẽ rất là đẹp, đúng không? Vậy thì mình cứ thế mình luyện thôi, và luyện làm sao và để cho trở thành cái gradient của chúng ta là ngon rồi. Nhưng ở đây nó có một cái yếu tố rất là quan trọng, đó là cái phông chữ, và tôi muốn rằng khi tôi thiết kế thì tôi dùng phông chữ của thương hiệu. Nên chính vì vậy mà các bạn nhìn vào đây này, để muốn tìm được cái phông này, tại vì thiết kế từ logo đến thương hiệu thì bạn nhớ một điều cho tôi là phải tìm ra cái phông chữ của ngành nghề đó. Cả lớp mình hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi. Sau này các bạn thiết kế logo thì cái logo đấy phải là mang phông chữ của ngành nghề. Không thể nào mà theo cảm hứng được em thích màu phông này được, không thì chuyện đó được. Bởi vì sau này khách hàng càng ngày họ thông thái nên họ tốt hơn về mặt tư duy, chúng ta sẽ phải cập nhật giá trị đấy, không thể dậm chân tại chỗ được nhá. Thì muốn làm được điều này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị như sau. Các bạn chọn vào Google và chúng ta chọn vào My Phông. Ok, tôi sẽ nói rất kỹ cái phần này. Và trong cái phần My Phông thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn nhìn đây. Đây, tôi sẽ chia sẻ cho các bạn về cái trang web mà My Phông. My Phông là giá trị về dịch những cái hình ảnh của chúng ta, tìm những cái phông chữ tương tự và chỉ có thể chính xác. Các bạn sẽ có update image này, các bạn tích vào đây cho tôi. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thương hiệu, đây là chính cái ảnh của tôi đưa lên. Và khi đưa lên xong thì các màn hình của các bạn sẽ nó thay đổi. Đó. Cả lớp mình nhìn đấy, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ thấy à. Và nó có sự lựa chọn cho các bạn là một là các bạn nó sẽ tự nhận diện cái hình ảnh chữ của chúng ta, và lúc này thì chúng ta chọn vào đấy tìm phông thôi, và khi ấn vào tìm phông thì nó sẽ ra những cái phông chữ cho các bạn. Và tất nhiên nhớ một điều rằng trên cái My Phông này nó làm cho các bạn miễn phí thì nó cũng phải làm sao á, nó bán cho các bạn đấy 29 đô. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ thấy. Vậy thì ít ra nếu mà mình không có phông chính xác thì mình sẽ làm sao ạ? Mình chọn phông tương tự, bởi vì đây là phông chữ không có chân này, và các bạn sẽ nhìn thấy đây là đây phông chữ của nó này, và các bạn có thể tích thẳng vào, và khi tích thẳng vào thì nó sẽ ghi cái biểu tượng là không có phông này. Thì các bạn nhớ cho tôi nhá, trong trường hợp này các bạn sẽ quét qua này cho tôi đây. Để quét qua thì nó bị nhảy, thì bạn bách lại như này thì nó sẽ làm sao, nó vào đúng cái phông chữ cho các bạn, thì bạn ấn vào Ctrl C giúp tôi. Cả lớp mình nhìn thấy phần Ctrl C chưa ạ?
Dạ thấy. Sau đó thì các bạn sẽ nêm trên cái trang Google giúp tôi. Và cái này thì nó rất là nó làm bản năng rồi. Chúng ta chọn vào Ctrl V và ngay lập tức là nó sẽ làm sao, nó sẽ có phần là đây là phông chữ của nó đây, bold và free download. Các bạn tích vào đây cho tôi. Và tất nhiên những cái phông chữ này thì các bạn sẽ phải tìm đây, download free đây. Và lúc này đây là cái phông chữ đây, các bạn sẽ nhìn thấy anh kéo xuống thì download này, phông zip này, các bạn nhìn này có những chỗ thì nó sẽ cho download thẳng trực tiếp này. Thì khi download thẳng trực tiếp này thì nó sẽ làm sao đây. Ok, chúng ta kéo xuống đấy, nó sẽ lưu vào trong phần download và tôi sẽ ấn vào đây open, save lại. Thì các bạn có nhìn thấy cái phông chữ tôi đã download xong chưa? Các bạn nhìn phần này chưa nhỉ? Đã thấy. Rồi, bắt đầu thì chúng ta sẽ đi đến cái thư mục của nó, và thư mục của nó đây chính là thư mục tôi sẽ để phần download, tên phông đây. Và lúc này thì tôi sẽ lại share xong sang cái phần là thư mục đó chỉ để cho các bạn nhìn. Đấy, thì những cái bạn nào mà chưa biết thì hãy nhớ cái phần này. Đây, cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy. Việc số 1 là các bạn sẽ chuột phải vào biểu tượng của thư mục đó, phông chữ nào cũng thế, bạn đi xin ai cũng thế. Bạn sẽ chọn vào Show Option và bạn chọn vào biểu tượng cho tôi là Expand, Extract File. Và sau khi chọn Extract File xong thì mình nhấn OK thì tự khắc nó sẽ sinh ra một cái file bên cạnh này cho các bạn. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy. Rồi, sau khi tích vào đây thì các bạn sẽ có tên phông, thì bạn chỉ cần chuột phải vào tên phông đó và chọn vào Install là tự cài đặt vào ổ C của các bạn. Đó, lớp mình biết điều này rồi đúng không? Dạ. Nếu hôm nay chúng ta lười thì ngày mai chúng ta sẽ trở thành thói quen thôi. Nên là khi tôi làm thì tôi sẽ tìm phông chữ như thế này. Từ logo tôi cũng làm theo hình thức logo của thương hiệu. Dần dần thì bây giờ cũng có thể khách hàng chưa chấp nhận được, nhưng sau này khách hàng sẽ có cái sẽ hiểu rằng là mình nên làm như vậy, nó sẽ chuyên nghiệp hơn rất là nhiều. Rồi, sau khi làm xong thì các bạn nhớ cho tôi là làm thế nào để nhớ được tên phông, thì tôi cứ ấn F2 đã, Ctrl C. Copy tên phông. Sau khi copy tên phông xong thì các bạn sẽ ấn vào phần share sang input thôi. Đây, tôi sẽ sang cái phần input và chúng ta lại bắt đầu lại từ đầu. Ok. Đó, các bạn có nhìn thấy không ạ? Và lúc này thì các bạn ấn vào T cho tôi là lúc này chúng ta tìm phông, chúng ta đánh một cái tên phông. Và cái phông chữ này là nó ra nó mặc định như này. Và lúc này tôi đã copy tên phông rồi thì tôi sẽ tích vào đây và tôi ấn vào Ctrl V thì tự khắc nó ra tên phông đó. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ thấy. Ok, và lúc này sau khi tôi chọn xong tôi chọn là đây là phông chữ của Chivat, tôi đã làm xong rồi đấy. Y ngắn chỉ vào đây. Ok, hiểu cái này chưa? Dạ hiểu rồi. Rồi, vậy thì sau khi mà đã lấy được cái phông Chivat xong thì cái bước số 1 của các bạn đã xong và tôi tìm được phông chữ. Bước số 2 là các bạn sẽ tìm cái gì? Chọn là file rồi chúng ta lại chọn vào phần plate. Lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là có một cái phần rất là quan trọng, đó là các bạn sẽ phần download vào đây. Đây là hình ảnh của một cái ảnh. Và trên cái ảnh thì nó có một cái logo cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy cái chữ logo này của tôi không ạ? Dạ thấy. Rồi, sau khi đã có logo xong thì tôi sẽ làm sao? Có hai cách, một là các bạn sẽ đồ lại, là vẽ lại bằng pen. Hai là nếu mà ảnh nó đủ lớn, đủ to thì các bạn có thể chọn vào Image J. Lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ thấy. Ok, và khi ấn vào Image J xong thì các bạn sẽ để ý cho tôi là lúc này tôi đã tạo ra một phiên bản đen trắng. Đấy, nó chỉ có đen và trắng thôi. Và các bạn có thể điều chỉnh bằng cách là bạn ấn vào biểu tượng hộp thoại để tăng cái giá trị lên, tăng nha. Đó, các bạn nhìn không? Và giảm nha. Đấy. Thì tôi thấy là khi tăng này thì cái phần chi tiết và nó chi tiết cũng khá kỹ rồi. Thì tôi giữ lại. Còn nếu mà không thì bạn sẽ lại quay trở về ban đầu như thế này. Đấy. Tùy theo tính chất của các bạn nhé. Rồi, sau khi đã làm xong được này thì chúng ta ấn vào Expand thôi. Thì có nghĩa là chấp nhận cái đối tượng này ra thành vector. Và lúc này chúng ta sẽ có một cái logo, biểu tượng của chúng ta đó là cái chữ biểu tượng hình. Và phần thứ hai là chữ của chúng ta, tôi tích vào này. Chuột phải chúng ta chọn vào Ungroup thì lúc này cái đối tượng chữ của chúng ta sẽ xóa đi và tôi chỉ lấy phần hình thôi. Đây là phần hình này, tôi sẽ xóa cái này đi. Thế là tôi đã lấy được biểu tượng logo, nó là vector, và toàn bộ tất cả phần còn lại, phần phía dưới thì tôi sẽ xóa hết. Tôi không giữ một cái gì hết, tôi chỉ giữ mỗi cái phần trên. Được chưa? Yeah. Ok, và lúc này thì cái hình của tôi đã đưa ra. Thì các bạn nhớ cho tôi là cái này nó cách điệu từ chữ gì? Có nhiều bạn là rất là phân vân cái chuyện này. Nhưng mà tôi chia sẻ cho các bạn là nếu mà đã là thương hiệu nổi tiếng thì người ta có thể chung chung thôi. Nhìn nó rất là chung chung và nó không ra đặc điểm riêng.
Có nhiều người thì cách điệu về chai rượu, có nhiều người thì cách điệu cái guốc, cái giày để ra một cái thương hiệu, nhưng mà đây là đối tượng logo, nó là một biểu tượng. Nếu là nổi tiếng thì thường thường nó sẽ thiên về cái chuyện là nó chung chung và nó sẽ phát triển theo nhiều ngành nghề khác nhau, thì người ta sẽ chọn như này. Và chúng ta có thể đánh nhẹ một cái chữ chi phát trên sau. Ok, chúng ta có thể chọn vào chi, chữ y hoa hết. Ok, và chúng ta có thể chọn một số con số 18, đây là cái thương hiệu và cái chữ của chúng ta, đúng không? Và lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn một cái màu đen, và sau đó thì cái này tôi cũng để màu đen cho các bạn. Theo thông lệ bình thường thì các bạn nhớ mà để muốn làm ra một cái phiên bản tỷ lệ giữa hình và chữ mà nó liên quan đến logo cho nó đẹp, thì sau này các bạn làm logo cũng tương tự như vậy thôi, thì các bạn sẽ phải làm một cái thao tác này cho tôi, đó là gì? Thích vào đây đã, tôi giữ phím man và tôi chỉnh lại cho nó cái chữ 18 gần với chữ chi phát. Thứ hai, các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng nét gạch ngang, tôi tích vào đây. Đây là cái nét giống, và cái nét giống này tôi ấn vào cái nét, tôi vẽ ra nét gạch ngang và tôi để cho nó giá trị là 0.25. Sau khi xong thì tôi quét qua đối tượng này, tôi giữ phím man, tôi copy xuống dưới thì tôi lại có, và lúc này tôi sẽ cầm đối tượng này tôi kéo đây thành 3 phần, Ctrl D. Đó, tôi có 3 phần rồi đấy, các bạn nhìn lên cái này chứ nhỉ? Dạ thấy. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ quét qua đối tượng này và tôi sẽ dùng một cái thao tác như sau, thì tôi sẽ ấn vào căn đều. Các bạn nhớ nhé, tôi sẽ ấn vào căn đều cho các bạn. Và sau khi căn đều xong rồi tôi sẽ quét, vì cái đối tượng này tôi sẽ đẩy phím này lên. Đó, tôi sẽ đẩy lên trên, và tôi sẽ để cả một cái này tôi sẽ kéo dưới. Đó, các bạn nhìn chưa? Và tất cả những đối tượng này thì tôi sẽ kéo giảm như này. Đó, logo của chúng ta là sẽ nằm trong 1/3 của tổng quan nha. Thì bắt đầu chúng ta sẽ quét qua một đối tượng này, và để chúng ta giữ phím man, chúng ta copy vào đây và chúng ta xoay dọc ra. Và khi xoay dọc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ đánh cho một cái khoảng phạm vi như thế này, được chưa? Các bạn có thể khoảng cách nó sẽ chia 2/3, thì các bạn có thể cầm đối tượng này một và chúng ta sẽ copy thêm một lần nữa vào đây. Đó. Và lúc này thì cái khoảng cách logo của chúng ta nó sẽ bằng tiếp theo là 3 cộng 1 cộng 2 là 5. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây và chúng ta giữ shift, chúng ta kéo vào đây. Nó sẽ trên một đối tượng này. Và tiếp theo giữ shift thì chúng ta sẽ kéo xuống đây là một đối tượng. Ok, nữa mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy. Rồi, sau khi đã phần này xong thì các bạn sẽ kéo sang bên này cho tôi, thì tự khắc nó sẽ bám vào cái thiết kế của các bạn. Nhưng cái đối tượng này của chúng ta nó sẽ làm ra nó chỉ có một thôi. Tôi sẽ kéo vào đây, chiều ngang. Và lúc này phần này của các bạn sẽ kéo ở đây, thì cái logo chi phát của bạn sẽ nằm ở đúng vị trí cân xứng giữa giá trị mà chúng ta làm và logo nằm ngang. Các bạn quét qua tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng đó và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng Shift M. Các bạn có thể chọn vào Shift M giúp tôi nhé. Giữ phím man và xóa đi. Giữ phím man và xóa đi. Sau khi đã làm xong thì lúc này tôi đã có logo rồi, thì tôi sẽ làm sao tôi cầm đối tượng này tôi kéo ở đây. Đây là đối tượng để chúng ta có thể làm về biểu tượng lưới của logo. Các bạn có thể làm như này, giữ phím man chúng ta kéo đây. Đó, các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Ok, vậy thì chúng ta đã có một cái biểu tượng logo theo chiều nằm ngang. Còn cái chiều nằm dọc thì chúng ta lại tính kiểu khác nha. Ok, thì các bạn chỉ nhìn này, đây là nằm ngang và nằm dọc thì chúng ta lại phải cho xuống phần phía dưới, và tôi sẽ nói rất là kỹ những cái phần này cho các bạn. Nào, lúc này để muốn đối tượng của chúng ta là nằm dọc thì cái biểu tượng logo này của các bạn sẽ phải như thế nào? Nó sẽ có chữ 18 hay không? Nếu là có chữ 18 thì các bạn sẽ để chiều dọc này cho tôi. Ok, Ctrl D. Chúng ta sẽ giữ phím An và chúng ta copy về sau này. Và tất cả những cái hệ lưới này thì tôi sẽ để trong 0.5 để cho các bạn rất là nhỏ thôi. Tôi sẽ cầm đối tượng để copy về đây và Ctrl D 3 lần. Các bạn sẽ quét qua cả ba và lúc này chúng ta sẽ chọn vào phương thức là căn đều các bạn lên, thì lúc này chúng ta có một giá trị như này. Và logo thì thường thường nó sẽ bằng 1/3, nên tôi sẽ cầm đối tượng này và tôi kéo đây. Đó, các bạn nhìn cái này của tôi chưa? Dạ thấy. Rồi, tiếp theo sau khi đã làm xong tôi sẽ thu nhỏ toàn bộ tất cả đối tượng lại, và bắt đầu tôi sẽ làm khoảng cách giữa cái chữ này của chúng ta bằng bao nhiêu thì chúng ta sẽ chọn ở đây. Chúng ta chọn vào D. Sau đó thì các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ cầm đối tượng này để kéo vào đây. Cái này tôi dùng phím Y, tôi chỉ vào đây lấy vị trí nét của đối tượng. Từ cái này các bạn sẽ nhớ cho tôi là giữ phím Man và chúng ta đẩy vào đây và Ctrl D. Chúng ta quét qua cả ba và chúng ta chọn vào căn đều. Sau khi đã copy xong rồi tôi lại giữ phím Man và tôi lại giữ phím Man từ cách nó lên này. Đó, sẽ bằng đúng một cái hình này và tôi giữ phím rồi.
Bình thường các tiêu chí của nó thì logo nó sẽ cách đối tượng hình chính, chữ chính của chúng ta nó là 2 phần, nên là từ đây là 1 phần và đây là 1 phần nữa, thì cái này nó sẽ nằm ở đây. Ok, nếu sau này có câu slogan thì nó sẽ cách 1 ô, còn nếu mà cách biểu tượng thì sẽ là cách 2 ô. Các bạn hiểu cái phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ hiểu. Rồi, sau khi đã làm xong cũng tương tự như vậy, tôi có 1 và tôi lại có 2 và tôi lại giữ phím Alt, tôi lại kéo đối tượng ra ngoài. Thế là chúng ta đã có được một cái biểu tượng về chữ và hình đặt như này. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ hiểu. Rồi, sau này khi làm logo thì cái tỷ lệ chuẩn nó sẽ rất là quan trọng, hệ thống lưới rất là quan trọng. Tôi để đây. Và tiếp theo nữa thì bây giờ các bạn sẽ nhìn rồi. Gradient là giải chuyển sắc. Thì các bạn nhớ cho tôi là khi học về cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình chữ nhật. Nhớ nhé. Và lúc này sau khi hình chữ nhật xong thì bạn vẽ từ trái qua phải giúp tôi. Và lúc này thì để muốn đổ được màu gradient nhanh nhất trên phiên bản của Illustrator thì các bạn sẽ chọn vào biểu tượng cho tôi. Đây là biểu tượng đổ gradient của chúng ta, nó là chính là dấu ngoặc nhọn. Các bạn nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Rồi, sau khi mà tích vào đây xong thì các bạn sẽ nhìn thấy ngay tức nó sẽ đổ cho các bạn một cái màu gọi là màu đen trắng. Màu đen bên này ngay tức cái bảng nó sẽ xuất hiện đây, các bạn tích vào đây. Thì màu đen là tượng trưng cho bên phải, màu trắng là tượng trưng cho bên trái. Đó. Và phiên bản từ 2023 thì nó cũng có một vài cái tính năng và bắt buộc là khi chọn vào gradient nó cũng khác so với bình thường những cái cấp dưới. Nên các bạn nhìn vào đây giúp tôi này. Theo nguyên tắc nào thì cũng phải làm theo từng bước. Để muốn đổ được màu gradient thì đây nó sẽ có màu gradient cho các bạn. Và bạn muốn chọn theo đúng tông màu mà đúng thương hiệu của cái chi phát thì chúng ta bằng cách nào thì các bạn nhớ cho tôi là khi chúng ta chọn vào chấm màu đen. Và sau khi chấm màu đen xong thì đối với những phiên bản đời thấp thì mình không cần phải quan tâm cái bút. Nhưng phiên bản đời cao như 2023 thì bạn phải quan tâm đến cái bút rồi. Bởi vì cái bút này rất quan trọng là bạn tích vào đây. Tích vào cái bút và bạn được quyền chỉ lấy cái màu từ cái ảnh. Thì cái này là lấy gradient từ một tấm ảnh của các thương hiệu nổi tiếng để chúng ta học cái gradient của họ, nó cũng chuyên nghiệp. Bởi vì mình học cái gradient chuyên nghiệp rồi mình học về cách làm logo chuyên nghiệp thì sau này mình cũng chuyên nghiệp thôi. Mình tích vào đây. Đó, chúng ta đã có một cái màu. Và tiếp theo tôi sẽ tích vào điểm bên này thì tôi có một biểu tượng này thì tôi chỉ vào đây, tôi lấy màu. Thì các bạn nhớ một điều rằng tôi đã lấy được một cái gradient theo kiểu biểu tượng. Nhưng lúc này gradient của chúng ta đang là từ dạng từ trái qua phải. Đây ạ, nó là thuộc tính này đấy. Được chưa? Cả lớp mình nhìn phần này chưa? Dạ thấy. Và để muốn đảo chiều cái giá trị cho chúng ta một chút xíu thì chúng ta làm một cách nào? Đợi chút xíu, mình sẽ tắt bỏ cái biểu tượng cài đặt này đi và đặt vào cái thông báo đã. Ok. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ chọn vào một cái biểu tượng. Và lúc này chúng ta muốn chuyển từ gradient kéo từ trái qua phải thì phải có trái từ trên xuống dưới. Thì các bạn nhớ nhé, trước khi làm được điều đó thì chúng ta ấn vào phím G. Phím G chính là phím điều chỉnh cái kéo gradient của chúng ta. Và chúng ta hạn chế việc là kéo từ trái qua phải gần nhau. Rồi kéo, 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 kéo. Đấy, các bạn nhìn nha, chúng ta có rất nhiều những cái cách kéo khác nhau. Và lúc này giữ Shift thì các bạn nhớ cho tôi là tôi kéo từ này thì nó sẽ vuông góc cho các bạn. Và nhớ một điều rằng cái gradient chúng ta ngoài này là màu đen thì chúng ta có thể thêm một cái điểm giữa nữa. Được không ạ? Đây là 2 điểm thì chúng ta có thêm một điểm nữa. Và cái điểm này thì các bạn chọn vào cái mũi tên và cái biểu tượng này tôi tích vào đây một cái. Thì tôi chọn màu thì màu nó sẽ trong hơn rất là nhiều. Đây, chưa ạ? Và tiếp theo này các bạn nhìn này, kéo từ trái qua phải, từ phải qua trái, từ trên xuống dưới xong rồi thì bạn có một cái gradient tiếp theo là gradient hình tròn. Đây là chính là gradient giống hệt như biểu tượng phía trên. Tôi tích vào đây một cái thì nó trở thành hình tròn cho các bạn. Nhìn chưa? Và theo thông lệ bình thường thì chúng ta chọn phím G và chúng ta cầm điểm này và chúng ta kéo thẳng trực tiếp ra. Thì ngay tức chúng ta có một cái gradient nó cũng giống như cái biểu tượng mà chúng ta đang làm. Ok. Và sau khi đã chọn xong bên này xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi ấn vào Ctrl Shift H để full màn hình. Được chưa? Vậy thì cái việc đầu tiên của cái việc học gradient là chính là tạo ra giải chuyển sắc, tạo ra background cho thiết kế của các bạn. Là vì thế, được không ạ? Rồi, bước số 2 của các bạn là bạn có rất nhiều cách. Như này thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng là chúng ta chọn là file và chúng ta chọn vào phần plate. Ở trong phần này thì các bạn sẽ phải xử lý từng tí một nhé. Và lúc này các bạn chọn một người đàn ông hay chọn một người phụ nữ hay chọn một cái biểu tượng nào đó thì tùy theo tính chất của các bạn nhé. Thì ở đây thì tôi cũng đã có những cái background.
rồi có những cái biểu tượng hình ảnh của các bạn thì các bạn có thể chọn vào đây. Đây là hình ảnh, và thậm chí là đôi lúc cái biểu tượng này của chúng ta chọn vào đây. Ok, và sau khi tôi chọn xong thì tôi sẽ cầm biểu tượng tôi kéo vào đây, giữ shift tôi kéo vào đây, là kéo từ trái qua phải thì cái hình này của tôi sẽ được. Đó, các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa nhỉ? Đã thấy à? Rồi, thì cái đầu tiên mà khi mà chúng ta học được cái gradient đầu tiên, đó là cái background của chúng ta, nó chính là cách làm cho cái background chúng ta là thiên về màu xanh hay là thiên màu vàng. Thì cái cách thứ hai của các bạn đối với gradient là cách làm cho tấm ảnh chuyển vào nền. Các bạn ghi đi, cách làm chuyển vào nền như sau. Để muốn làm được điều đó thì chúng ta sẽ phải làm bằng cách nào? Chúng ta chọn vào đây. Và các bạn nhớ cho tôi là trong cách này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái giá trị là như sau. Bước 1 chọn vào hình. Nhé. Để muốn làm ảnh chuyển vào nền thì bước 1 chọn vào hình. Bước 2 là chọn vào transparency, là chính là cái biểu tượng của hai cái hình tròn đồng nhau. Được chưa? Bước 3 là tích đúp vào ô gần ô ảnh. Đây, tích đúp vào ô gần ô ảnh. Và khi tích đúp vào ô gần ô ảnh thì các bạn sẽ nhìn thấy cái hình của chúng ta biến mất, bởi vì lý do đây chính là mặt nạ của tấm ảnh của chúng ta. Và mặt nạ của tấm ảnh của chúng ta nó có một cái điều đặc biệt là nếu là màu đen thì toàn bộ tất cả những hình ảnh vừa rồi chúng ta sẽ biến mất. Nên chính như vậy là bước 1 chọn vào hình, bước 2 chọn vào transparency, bước 3 tích đúp vào ô gần ô ảnh, bước 4 thì phải bỏ clip. Thì lúc này cái biểu tượng mặt nạ này nó trở thành mặt nạ màu trắng thì bạn nhìn được hình. Ok, nó mình nhìn thấy phần này chưa? Đã thấy à? Và để muốn chuyển êm ảnh vào nền giống như Photoshop thì người ta sẽ dùng một cái biểu tượng là bước 5 là dùng một hình vuông vẽ to hơn hoặc bằng. Vẽ to hơn hoặc bằng nhé, các bạn nhìn tôi vẽ to hơn hoặc bằng. Đấy. Và khi vẽ to hơn hoặc bằng thì các bạn cũng có thể là bị mất hình, bởi vì lý do là chúng ta đang dùng một cái gradient xanh đến đen rất là đậm vào trong mặt nạ của đối tượng, và cái màu mà khiến cho đối tượng bị biến mất đi thì có phải là màu đen không? Vậy thì cái này nó gần với màu đen rồi thì nó sẽ làm cho cái hình chúng ta biến mất. Vậy cái việc mà làm mặt nạ tốt nhất cho tấm ảnh của chúng ta thì nó chính là gradient đen trắng. Nên chính vì vậy mà khi mà các bạn rơi vào trường hợp này thì bạn hãy quay trở về với giá trị của bảng màu và chúng ta chọn vào gradient đen trắng. Cả nước mình nhìn phần này chưa nhỉ? Đã thấy à? Ok, và nhớ một điều rằng là sau khi ấn vào đổ màu thì mình cũng phải kiểm tra là mình đang ở màu chứ mình không phải đang ở viền nhé. Và chúng ta sẽ thích vào đây một cái thì ngay tức nó sẽ làm sao á, nó sẽ thay đổi cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Đã thấy. Ok, và tấm ảnh của chúng ta chuyển lên vào nền, và lý do của chúng ta là chúng ta quay trở lại. Các bạn sẽ nhìn thấy màu đen của chúng ta nó sẽ nằm ở đây và màu trắng nó sẽ tượng trưng của hình. Vậy thì để muốn điều chỉnh được cái việc đậm nhạt hay là nhìn như thế nào đó thì chúng ta ấn vào phím G của chúng ta thì chúng ta kéo từ đến đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tấm ảnh này của chúng ta nó sẽ được như này thôi. Có nghĩa là tôi đã làm cho tấm ảnh chuyển vào nền rồi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Dạ hiểu. Ok, thế là tự khắc chúng ta sau khi làm xong thì cái bước tiếp theo là chúng ta sẽ thoát ra khỏi. Thế là chúng ta đã có một biểu tượng. Các bạn có nhìn thấy này của tôi chưa? Dạ thấy. Ok, thế là chúng ta đã làm được xong một tấm ảnh chuyển lên vào nền. Bước 2 là các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị như sau, là các bạn chọn vào file rồi các bạn chọn vào phần plate. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có những cái hình ảnh cho các bạn. Thì các bạn nhìn đây, tôi sẽ cầm cái ảnh này và tôi kéo từ lên thôi. Ok. Đó, và cái việc kéo như này để chúng ta thể hiện rằng đây khi vào quán bar rồi quán nhậu ấy thì người ta sẽ làm sao? Đó rất là nhiều những cái quý ông. Và chúng ta sẽ cầm đối tượng này và chúng ta sẽ phóng to đến đây. Được chưa? Và chúng ta sẽ phóng to đến đây. Vậy lúc này người ta có hai cách như sau để làm tấm ảnh chuyển vào nền. Thì bước số 1 là tôi cứ làm cho nó bằng cái khung đã. Bằng cái khung nghĩa dạo tôi sẽ chọn vào đây. Thì lúc này tôi sẽ trình bày cho các bạn một cái cách là làm cho tấm ảnh của chúng ta mất đi phần thừa. Các bạn có nhìn thấy phần thừa này chưa? Nó dài quá này, có nhìn thấy không ạ? Alo? Dạ thấy à? Ok, tôi vẽ một cái khung. Theo thông lệ bình thường thì cái input của chúng ta là vẽ một cái khung thì ảnh nằm dưới. Muốn cho ảnh vào khung thì chúng ta chỉ cần chọn vào khung và chọn vào ảnh. Ảnh nằm dưới rồi, đủ chỉ tiêu rồi.
và khung nằm trên rồi thì chúng ta chuột phải chọn vào Make Clip Remark, là tấm ảnh này của chúng ta sẽ được chui vào khung thôi, cắt bỏ thì phần thừa. Nhưng thực chất nó chỉ là chui vào thôi, còn mà làm mất này, các bạn nhìn di qua chưa? Nó vẫn còn. Các bạn có nhìn thấy phần này của tôi chưa? Dạ thấy. Ok, và lúc này cái này nó giống như một tấm ảnh của các bạn. Thì các bạn sẽ phải làm gì? Ok, tôi cũng tương tự như vậy. Để muốn làm ảnh chuyển vào nền thì tôi phải làm gì ạ? Tôi sẽ chọn vào số 1. Bước số 2 là chúng ta sẽ làm cái gì ạ? Chúng ta sẽ chọn một cái giải pháp như sau, là tôi sẽ chọn vào biểu tượng mặt Transparency. Bước 3 tôi tích đúp vào ô gần ô ảnh. Bước 4 tôi bỏ clip. Bước 5 vẽ một hình to hơn hoặc bằng. Được chưa? Và lúc này sau khi vẽ to hơn hoặc bằng thì các bạn nhớ cho tôi là cái mặt nạ dành cho đối tượng hình thì nó phải là đen trắng, nên tôi quay trở về đen trắng cho các bạn. Đó, các bạn sẽ nhìn thấy chỉ màn hình. Nhưng trong lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy lúc này thì tôi không chỉnh từ trái qua phải nữa, mà tôi dùng phím G, tôi kéo từ trên xuống dưới. Các bạn có nhìn thấy kéo từ trên xuống dưới chưa? Hay là kéo từ trái qua phải như này? Các bạn có thấy là tôi kéo từ trái qua phải như này được không ạ? Dạ thấy. Đấy, thì các bạn sẽ nhìn thấy là hay là kéo từ trái qua phải như này, để miễn sao là nó sẽ chìm vào nền và vẫn được nhìn thấy rất nhiều người đàn ông chẳng hạn, được không? Ok, và chúng ta cứ kéo dần này làm sao để cho nó phù hợp nhất. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu. Rồi, sau khi đã làm xong thì tôi đã làm được cái background tiếp theo cho các bạn. Đó, các bạn thấy không? Đã xong. Rồi, tiếp theo, sau khi làm xong thì tôi đã làm cho cái tấm ảnh này chuyển từ trái qua phải, cái này chuyển từ trên xuống dưới theo chiều chéo. Bây giờ chúng ta sẽ chọn vào File và chúng ta lại chọn vào Plate tiếp theo một lần nữa. Và lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là ở đây tôi sẽ cần một cái giá trị lá, một cái hình ảnh của chai rượu của chúng ta bằng cách nào đây? Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào Ctrl C và sau đó thì tôi sẽ lấy đường dẫn bằng tôi chọn File, rồi tôi chọn vào phần Plate và tôi sẽ tích vào đây một cái, tôi ấn vào Ctrl V cho các bạn. Lúc này thì đây là sản phẩm của chúng ta, thì chúng ta sẽ chọn vào nó và tôi ấn vào phần Plate cho các bạn. Đây là hình của chúng ta thôi. Và cái hình này thì các bạn sẽ thấy là ở đây chai rượu của chúng ta là màu vàng, được chưa? Và chúng ta nhiệm vụ của chúng ta phải làm một cái thao tác như sau, là chúng ta chọn vào Pen, chúng ta tích vào đây một điểm. Bạn nhớ nhé. Bạn chọn vào đây cho tôi này. Đấy. Cái này đổ bóng nó sẽ rất là vất vả nên các bạn sẽ làm cho tôi tích vào đây một điểm. Tôi sẽ chọn vào Pen, tôi tích vào đây một điểm và bẻ cong theo chiều đường cong, hơi cong một tí thôi. Ok. Và tất nhiên cái này nếu mà làm bên Photoshop thì cực kỳ tuyệt vời, còn nếu mà làm Inus thì cực kỳ vất vả. Nên là có những thứ mà chúng ta phải chọn sự vất vả để cái trình độ làm việc của chúng ta nó sẽ tốt hơn, thì các bạn có thể chọn theo cái phương thức này của tôi cũng được. Được chưa? Rồi, còn nếu không thì bây giờ chúng ta sẽ chọn một cái chai rượu làm sao cho nó phù hợp. Ví dụ tôi chọn vào File, tôi chọn vào phần Plate và tôi chọn vào một cái biểu tượng chai rượu khác. Ví dụ tôi chọn vào phần Download. Trong phần download thì tôi sẽ kéo xuống, tôi xem là có cái nào nó phù hợp không. Nếu không phù hợp thì chắc chắn là các bạn sẽ phải làm từ đầu với hình đấy. Đấy, tất nhiên là không có rồi. Và chắc chắn là các bạn sẽ phải đồ cho tôi một cái hình như bình thường đây, hình này đây. Thì chúng ta lại ấn vào Pen và chúng ta lại ấn vào đồ tiếp thôi. Chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Chúng ta giữ Shift, chúng ta sẽ kéo sang đây. Chúng ta sẽ kéo lên đây. Ok, và chúng ta sẽ kéo vào đây và chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Được chưa? Giữ phím Ctrl và chúng ta kéo đây. Đấy, và chúng ta cầm và chúng ta kéo lên đây. Ok, và chúng ta phóng to thôi. Lúc này thì các bạn giữ phím Alt và cắt cánh tay đòn, như bình thường đối với Inus thì không cần. Chúng ta chỉ cần tích vào điểm xuất phát của nó là tự khắc nó sẽ làm sao cắt cánh tay đòn luôn cho chúng ta. Chúng ta đẩy lên đây. Chúng ta sẽ đẩy vào đây. Cái nhô ra một tí này. Ok, cái này hơi cong một tí này. Cái này hơi vòng lên một tí này. Chúng ta hơi vòng một tí này. Đó. Rồi, chúng ta hơi vòng lên một tí này. Chúng ta sẽ hơi vòng lên một tí này. Đó, các bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong này. Ok, chúng ta kéo đây bẻ cong theo chiều đường cong này.
Ok, chúng ta bẻ cong theo chiều cong. Nên là chính vậy mà tôi mới bảo các bạn là cái pen của chúng ta rất là quan trọng. Nên là chúng ta sẽ luyện sao cho nó kỹ nhất cho tôi. Ok, chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Tôi đã nói rồi, cái phần này thì các bạn sẽ làm sao cắt ở trên phiên diện là Photoshop thì nó sẽ chuyên nghiệp hơn và nó sẽ là cắt những cái độ khó nó cao hơn. Nhưng Illustrator của các bạn trong trường hợp này là bạn sẽ gặp khó chỗ này. Đây tôi cho các bạn xem nó khó. Ok, và chúng ta sẽ kéo theo chiều đường cong, tích vào đây một điểm và tôi sẽ bẻ cong theo chiều đường cong thôi. Đây. Và những cái diện mà theo kiểu đối xứng như này thì các bạn sẽ đổ bóng thì cũng tương đối là dễ, nhưng mà có một vài cái thì nó khó hơn rất là nhiều. Để lúc này thì các bạn sẽ nhớ là những cái biểu tượng này của các bạn buộc là các bạn phải vượt những cái giá trị ở dạng khó của cái Illustrator để chúng ta có thể làm được. Đấy, có nhiều người mà đã thấy em chưa học đến Illustrator thì có làm được không? Đây, ok các bạn. Nhưng nhớ một điều rằng là để muốn làm được nhuần nhuyễn thêm nữa thì các bạn hãy xem trong cái phần giáo trình của tôi, trong cái phần Facebook thì chúng ta sẽ làm kỹ hơn. Rồi, sau đó thì các bạn tích vào đây cho chúng ta và chúng ta sẽ kéo đối tượng sang phải sang trái để làm sao cho cái hình của chúng ta trông nó cũng tốt hơn, được chưa? Và lúc này thì các bạn nhớ là tất nhiên không phải ấn vào Ctrl rồi, mà đây là chúng ta chỉ cần chọn cho nó một cái màu. Sau khi đã có cái màu xong thì các bạn sẽ chọn cho đối tượng chúng ta 1 và chọn vào 2 và chúng ta chuột phải chọn vào Make Clipping Mask thì cái ảnh của chúng ta có được. Các bạn có nhìn thấy cái phần này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Ok, lúc này thì các bạn có hai sự lựa chọn. Một là các bạn sẽ đứng ở vị trí bên tay trái. Hai là bạn sẽ đặt ở bên tay phải cho tôi. Các bạn hiểu cái phần này của tôi chưa? Và chúng ta sẽ cho cái chai rượu của chúng ta, nhân vật chính của chúng ta nó to lên. Đấy, theo cái cách của chúng ta. Và khi tôi đặt vào đây thì tôi sẽ đặt trên cái tay một tí chứ tôi không đặt bằng cái tay. Trên cái tay một tí. Ok, hiểu cái phần này chưa nhỉ? Dạ hiểu ạ. Rồi, tiếp theo là các bạn sẽ nhìn vào đây cho tôi. Chúng ta sẽ có những cái sự lựa chọn cho chúng ta, đó là gì? Chúng ta sẽ chọn vào đối tượng này đủ lớn để làm sao nó thể hiện là nhân vật chính của chúng ta là ai. Và trước khi làm tôi sẽ copy cái này thành 2 phần cho các bạn, và thậm chí là copy thành 3 phần cho các bạn chứ không phải là 2 phần nữa. Đấy, các bạn nếu mà làm được thì các bạn sẽ đồ cho tôi từng cái một thì tốt quá. Tôi sẽ làm sao tôi sẽ giữ phí man, tôi copy ra ngoài này cho các bạn. Và tôi sẽ biểu tượng này, tôi sẽ bắt đầu tôi làm nhé. Là cách đổ bóng này. Bước 1 thì tôi ấn vào Ctrl C là copy và Ctrl F là copy lên trên đối tượng gốc. Rồi cứ kéo từ trên xuống dưới nhẹ thì các bạn sẽ thấy gặp một cái vấn đề. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ thấy. Ok, và lúc này thì tôi được cái chai. Tôi được cái chai rồi nhưng mà cái này của chúng ta lại không được. Nhìn thấy chưa? Và chúng ta có thể được quyền làm sao? Chúng ta sẽ cầm đối tượng này và tôi kéo này. Đây tôi sẽ nuôi xuống và bắt đầu tôi sẽ đổ bóng đây. Đấy, cái chai thì tôi rất là dễ, được chưa? Nào. Vậy thì để muốn có được cái chai thì bây giờ người ta có hai cách. Một là tôi copy cả hai cái này ra. Tại sao phải copy cả hai? Ví dụ tôi sẽ chọn một phương thức là tôi sẽ kéo này ra để làm gì? Tôi sẽ dùng cái khung này của tôi này sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn vào đây. Và cái khung này thì chọn vào đây thì cái này nó sẽ làm sao? Chính là khung ngoài đây. Bạn nhìn chưa? Vậy thì cái khung ngoài này thì chúng ta tính vào kiểu gì? Hay là chúng ta sẽ làm sao chọn vào công cụ phím me và chúng ta chọn vào tất cả điểm này, chúng ta bớt đi chỉ lấy mỗi cái chai, thì đấy là tùy của các bạn thôi. Được chưa? Nào. Bây giờ các bạn nhìn vào đây cho tôi nhé. Lúc này thì chúng ta sẽ bước 1 chọn vào hình. Bước 2 chọn vào transparency. Bước 3 tích đúp vào ô gần ô ảnh. Bước 4 bỏ clip để chỉ được hình ảnh. Bước 5 vẽ một hình vuông to hoặc bằng. Thì trong trường hợp này thì các bạn nhớ cho tôi là vẽ một hình vuông to bằng, bạn muốn chỉ có cái này thôi thì bạn sẽ cầm cái này bạn kéo đi. Ok, và lúc này sau khi chọn xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái biểu tượng gradient, đó là đen trắng. Đó, và lúc này chúng ta chọn được phím G và chúng kéo từ đây đến đây. Đó, các bạn có nhìn cái phần chai này của tôi đổ bóng chưa? Dạ thấy. Rồi, sau khi đổ bóng xong thì ở đây nó có clip. Bạn nhìn thấy clip chưa? Dạ thấy. Thì ngay lập tức cái hình bên ngoài nó sẽ biến mất. Ok, hiểu con này không ạ? Dạ. Rồi, một thằng. Và sau khi đã có được xong cái này xong thì bạn này phải làm nhiệm vụ là bạn này cầm đối tượng này. Bạn này sẽ làm sao? Bạn này copy ra, Ctrl C và Ctrl F thêm một lần nữa là copy thành 2. Và sau khi copy 2 thì bạn này tích vào cái mặt này. Bạn này chỉnh dịch cái hình này sang bên tay phải giúp tôi. Ok, bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa?
Dạ thấy. Và cái hình này thì chúng ta buộc phải làm sao dịch chuyển đến phía trên về, được chưa? Và lúc này chúng ta cầm cái đối tượng này, chúng ta kéo lên này thì có phải nó sẽ có bóng đổ của thằng này không? Đúng chưa? Dạ thấy. Và vậy thì thực ra bản chất của cái này là chính là hai cái nhá, hai cái bóng này các bạn nhìn chưa? Hiểu các bạn ấy chưa? Dạ. Dạ hiểu. Và cái thứ ba nữa là nếu mà bạn muốn kỹ nữa thì bạn sẽ lại phải co ngắn cái này lại và lại bắt đầu làm cái bóng ở trên cùng nữa thì là nó sẽ xong cho các bạn. Thì lúc này thì tôi tạm thời tôi sẽ đổ bóng được cả hai đối tượng này rồi tôi đặt vào đây. Đấy, các bạn sẽ nhìn này, được chưa? Và lúc này thì tôi đã có một giá trị đấy. Vậy thì cái bóng này nó chưa được giống lắm thì chúng ta làm một cách nào? Đấy. Thì bạn nhớ một điều rằng với một cái đối tượng hình như này, bạn sẽ phải làm sao? Tôi lại quay trở về cái bóng của tôi đến đây. Tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi sẽ kéo đến đây cho các bạn. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa? Dạ thấy. Và sau khi đã có cái phần này xong thì bắt buộc là từ một cái đối tượng này pen của chúng ta, đây là cái khung hình bên trong của mặt nạ này, tôi sẽ chọn vào đây một điểm, pen cộng là thêm điểm. Sau đó thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ cầm đối tượng này tôi đặt vào đây. Được chưa? Và chỗ này tôi muốn cong thì tôi dùng Shift C để bẻ cong một cách trực tiếp này. Ok, thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy đây là một đối tượng của tôi. Có nhìn thấy không? Dạ thấy. Ok, đã xong. Và lúc này tôi có 3 đối tượng cho các bạn. Một là cái này là tôi sẽ làm biểu tượng của một cái bóng, còn cái biểu tượng kia, và lúc này tôi sẽ copy thêm một lần nữa là tôi sẽ ấn vào Ctrl C và Ctrl F thêm một lần nữa. Thì lúc này tôi lại kéo lên phần phía trên. Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Trong cái phần này thì các bạn sẽ nhớ là tôi quay trở về mặt nạ và lúc này cái hình của tôi thì bắt đầu tôi điều chỉnh một cách là tôi sẽ cầm tôi kéo đây. Và sau khi tôi kéo xong đây thì tôi sẽ cầm điểm này và tôi lôi xuống đây một tí. Sau đó thì sẽ cầm điểm này tôi sẽ lôi vào đây một tí, đổ như đầu bóng của đối tượng của chúng ta, và chúng ta cầm này chúng ta kéo vào đây một tí nữa. Chúng ta sẽ cầm đối tượng này chúng ta sẽ lôi vào đây một tí nữa để cho nó hết cái phần hình này của các bạn đi. Đó, các bạn có nhìn thấy phần này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Rồi bên này thì chúng ta cần phải xử lý thêm một cái công đoạn nữa, đó là chúng ta chọn vào P cộng để thêm điểm. Chúng ta sẽ chọn vào điểm này là điểm số 1 và chọn vào số 2, chúng ta sẽ chọn đây. Đấy, làm cực kỳ phức tạp. Và cái phần hình này thì tôi sẽ đặt vào đây và tất nhiên tôi sẽ dùng cái công cụ Shift C để bẻ cong một cách trực tiếp. Ok, và cái điểm này tôi muốn uốn theo cái đường này để nó mất cái hình này đi thì chúng ta buộc là chúng ta phải làm như vậy thôi. Đấy, thì các bạn nhớ cho tôi nhé. Ví dụ trong trường hợp này thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ chọn vào điểm này và chúng ta sẽ cầm điểm này xuống đây. Được chưa? Và trong cái phần này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái pen cộng và thêm thêm một điểm nữa và chúng ta sẽ cầm điểm này và chúng ta sẽ kéo vào đây. Để cho nó đi theo cái hình bên ngoài ở phía dưới. Và buộc nhá, các bạn nhìn này. Đây, tôi sẽ kéo vào đây. Cái điểm này tôi dùng Shift C tôi bẻ cong một cách trực tiếp. Đây. Đấy nhá. Rồi. Do là chính là cái đoạn này nó bị rất là khó đoạn này nên là buộc là chúng ta sẽ phải dùng một chiêu thức rất là quan trọng, bởi vì đây là mặt nạ. Các bạn nhớ nhé, đây là mặt nạ nhé, nhìn chưa? Dạ thấy ạ. Và đây là cái miếng hình. Vậy thì cái miếng hình này của chúng ta đang dùng gradient thì chúng ta vẫn có thể dùng thêm một cái miếng nữa, đó là gì? Chúng ta chọn vào pen cho tôi và bạn tích vào đây cho tôi một điểm nữa và tích vào đây một điểm nữa và tích vào đây một điểm nữa và tích vào đây một điểm nữa. Thì các bạn có nhìn thấy tôi đang đổ màu gì đây? Tôi đổ màu đen được không các bạn? Ok, các bạn có nhìn thấy tôi đổ màu đen không? Dạ thấy. Và cái màu đen này tôi muốn làm nhòe nó đi để làm sao tôi có cảm giác là làm cho nó chìm vào nền để nó không bị lộ cái đoạn đấy. Tôi chọn vào Effect, tôi chọn vào Blur, tôi chọn vào Gaussian Blur. Đây là cách xử lý hoàn toàn trên đây nút nhé. Đó, các bạn có nhìn thấy chưa? Tôi xử lý cái bóng rồi thôi. Và sau khi xử lý xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi ấn vào Ctrl trừ. Thì lúc này cái biểu tượng của chúng ta thoát ra ngoài. Lúc này tôi đã có 3 đối tượng bóng và tôi đã đổ bóng xong hình của tôi rồi ạ. Và đây 3 hình của tôi nó có giá trị như sau. Hình số 1 tôi cầm đây. Hình này. Thì cái hình này nó cần phải mờ hơn so với hình trước nên tôi sẽ chọn vào giá trị là khoảng 86%. Được chưa? Hoặc là 68. Được chưa? Và sau khi đã xong thì cái hình này các bạn có thể khóa lại. Các bạn có thể khóa lại bằng Ctrl 2. Và sau đó thì cái hình thứ hai chính là hình này. Thì chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng. Cái này thì chọn nguyên là đúng rồi. Được chưa? Ok, các bạn có nhìn thấy phần bóng này của tôi đổ xong chưa? Dạ thấy. Thấy chưa? Cũng là cái cách xử lý. Rồi, tiếp theo.
Chúng ta sẽ có một cái hình bên tay phải của các bạn thì có hai cách như sau, là các bạn sẽ dùng một cái biểu tượng gradient từ cái biểu tượng nền tôi nối sang bên nào để nó trở thành một cái dạng nền mặt cho các bạn. Và cái này thì tôi sẽ chọn một cái màu y ngắn và tôi chỉ vào đây để tôi lấy được cái màu đó là màu xanh. Và nhớ là cái màu xanh này thì nó dưới cái biểu tượng của cái chai nọ, nên tôi sẽ ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay trái để nó xuống dưới từng lớp một. Đó, các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên là khi xuống dưới từng lớp một rồi thì nó phải làm sao xuống dưới cả biểu tượng này nữa, thì là tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn đối tượng này cho lên trên tất cả. Được chưa? Rồi, bắt đầu tôi sử dụng thêm một vài công đoạn nữa cho các bạn. Đấy, còn chưa có bóng dưới này. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì tôi sẽ làm một cái thao tác như sau, là tôi chọn vào đối tượng và tôi chọn vào cái gradient và làm cho nó ảnh chuyển nền. Nhưng cái biểu tượng này tôi sẽ chọn vào biểu tượng overlay được không? Overlay làm đậm màu. Phần thứ hai là các bạn có thể chọn vào multi được không? Multi chính là làm đậm màu. Nhìn đi chưa? Đấy, thì các bạn có thấy là ở đây nó có rất nhiều giải pháp cho các bạn để chọn. Overlay, soft line, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong đây thì tôi không muốn cái hình này đè trên cái biểu tượng này thì tôi lại làm cho đối tượng. Hoặc là có nhiều người thích là tôi sẽ chọn một cái màu sáng trắng. Tôi chọn màu trắng luôn. Và khi mà chọn màu trắng xong thì các bạn sẽ nhớ là chọn cho tôi một cái giá trị là tôi chọn vào overlay. Ok, các bạn có nhìn thấy phần sáng chưa? Dạ thấy. Và lúc này tôi muốn rằng là chuyển em vào nền để lấy cái phần này phần sáng và bên này là phần tối thì các bạn cũng vẫn có thể làm được như bình thường. Và thậm chí là cái phần sáng này chưa sáng nhiều quá thì đây tôi sẽ làm cho các bạn này. Bước 1 tôi chọn vào hình. Bước 2 tôi chọn vào transparency. Bước 3 tích đúc và ô gần ô ảnh. Bước 4 bỏ clip để nhìn được hình ảnh. Bước 5 vẽ một hình vuông to hơn hoặc bằng. Và tất nhiên hình này muốn chìm vào nền thì chắc chắn là chọn vào gradient đen trắng rồi. Đấy, các bạn nhìn nha, tôi ấn vào phím G thì bên này là màu trắng rồi bên này là màu đen này, đen trắng đây, đen đây thì các bạn có thể đổ ngược lại. Đây. Đấy, các bạn đổ ngược lại thì bên này nó sáng này, bên này tối này tôi sẽ kéo sáng lên đây. Đấy thì cái chai của chúng ta đủ sáng rồi. Ok, nó mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ thấy à. Rồi, sau khi đã làm xong được biểu tượng đấy thì các bạn sẽ thoát lệnh cho tôi bằng cách kích vào đây, và có rất nhiều bạn là quên là không thoát lệnh nên nó bị như vậy. Ok, tôi lại phóng to lên. Và bắt đầu làm chi tiết thứ hai, đó là gì? Chúng ta sẽ dùng một cái hình tiếp theo, đó là hình elip và chúng ta vẽ biểu tượng ở dưới. Đây là những biểu tượng bóng của chúng ta và chắc chắn cái này phải là màu xanh đậm. Và chắc chắn cái này phải chọn vào multi là làm đậm màu. Và chắc chắn cái này phải chọn vào effect và chúng ta chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur, áp dụng hệt như Photoshop rồi. Đó, và sau khi tôi làm xong thì tất nhiên tôi sẽ làm sao? Tôi trở về phím V và thoát ra ngoài. Và cái biểu tượng này tôi đặt vào đây và chắc chắn cái này nó sẽ làm sao? Tôi sẽ copy cái này sang bên này. Và tất nhiên sau khi sang bên này xong thì chúng ta sẽ phải làm sao? Chúng ta sẽ phải cho nó nhỏ lại. Được chưa? Và chúng ta cho nó nhỏ lại. Đó, và cho nó nhỏ lại. Rồi, sau khi đã chọn nhỏ lại xong thì bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Tôi có cái bóng thứ hai, bóng thứ ba. Sau khi đã làm xong tôi cho cái này lên trên tất cả thì tự khắc nó sẽ làm ra khỏi cái này thì cái biểu tượng hình của chúng ta nó sẽ rất là ổn luôn về mặt thiết kế tạm thời như vậy. Rồi tiếp theo, sau khi đã làm xong cái hình này các bạn có thể ấn vào Ctrl C và Ctrl S kéo lên phía trên một tí để tạo ra một cái đường này thì cái đường này nó sẽ sáng hơn so với bên cạnh. Cả lớp mình sẽ nhìn thấy cái điều này. Ok, hiểu cái này chứ nhỉ? Dạ hiểu ạ. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ cái đối tượng logo của chúng ta này, chúng ta sẽ có một cái chữ Chivat 18 rồi logo của chúng ta như thế nào thì đây, các bạn nhìn vào đây. Để muốn làm ra một cái biểu tượng gradient như này nên rất là đơn giản là chúng ta sẽ chọn vào đây và chọn một cái biểu tượng đầu tiên là gradient đen trắng. Sau đó bạn hãy tích vào đây cho tôi. Nhé, chọn vào y ngắn và chỉ lên lấy cho tôi một cái màu đậm. Được chưa? Sau đó bạn tích vào đây cho tôi một cái nữa thì bạn sẽ chỉ vào đây lấy cho tôi một cái màu trung gian. Rồi bạn tích một cái nữa vào đây bạn sẽ chỉ cho tôi một cái màu sáng nhất. Rồi bạn tích vào đây một cái màu nữa thì nó sẽ đảo ngược lại thôi. Bạn sẽ kéo đây, giữ phím man kéo sang đây. Rồi chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là một cái màu hơi nhạt hơn thì các bạn lại chọn vào đây, không phải là màu trắng nữa. Mà bạn chỉ cần chọn vào đây cho tôi. Giữ phím man kéo sang này và toàn bộ màu trắng này tôi sẽ vứt đi. Ok, lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Dạ thấy à. Ok, và sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ nhìn thấy là tôi đã có một cái chữ cái gradient của tôi rồi. Và cái chữ Chivat này của tôi thì cũng tương tự như vậy, tôi sẽ dùng phím y ngắn và tôi chỉ vào đây. Chỉ thẳng trực tiếp lên lấy hiệu ứng luôn. Đấy, tôi đã có chữ Chivat.
Ok, và sau khi đã có chữ chi vát xong, tôi giữ phím man và tôi copy sang bên đây thì chữ chi vát đã xong, tôi cho lên trên tất cả và tôi chọn vào ấn vào biểu tượng là Ctrl G. Đó, các bạn nhớ nhé, tôi đang làm trên phương diện là cái hình của chúng ta thì mới chỉ là phiên bản này, nó chỉ là về CMYK này, nó sẽ đặt vào đây. Và tất nhiên phần này của các bạn sẽ phần chữ, mà đặt trong phần này thì các bạn sẽ làm sao? Vậy thì ví dụ vậy thấy vậy thì em đặt ở bên này có được không, hay đặt bên trái có được không? Thì đấy là cái việc mà các bạn nên áp dụng. Ví dụ trong trường hợp này mà chúng ta muốn là đặt sang bên này chẳng hạn thì nó có ổn không? Vậy thì khi đặt ổn như này thì chúng ta sẽ chân nó đầy Ctrl D phát được đường ngay này. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy cái bóng xuống dưới này và chúng ta sẽ làm sao quét qua toàn bộ tất cả đối tượng này. Trước khi quét qua thì tôi sẽ để đây và tôi sẽ mở khóa toàn bộ này ra bằng Alt Ctrl 2. Object Alt Ctrl 2, và sau khi Alt Ctrl 2 xong thì sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng này và tôi ấn vào Ctrl D. Đây, và tôi kéo này sang, biến mất cái đối tượng này của chúng ta. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy bóng đổ đối tượng. Ok. Thấy à? Thấy à? Và nhớ một điều cho tôi là khi mà chúng ta làm cái gì thì chúng ta cũng phải tính toán, và tính toán nó sẽ có ý nghĩa cho chúng ta, giúp chúng ta nha. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và chữ chi vát chúng ta sẽ đặt vào giữa nha. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng chữ chi vát này, các bạn sẽ muốn cho nó đậm hơn thì các bạn chỉ cần chọn cho tôi một biểu tượng effect, chúng ta chọn vào style, chúng ta chọn vào drop shadow và chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là liên quan đến một cái xy, tôi chọn vào không, đây là trục của nó, đây là độ nhòe của nó, tôi sẽ lăn chuột xuống để cho nó có độ đậm này, đó là ok. Thế là chúng ta đã có được tiêu chí của một chữ chi vát nằm ở giữa. Và tất nhiên phần phía này của chúng ta có thể là một cái biểu tượng liên quan đến cái việc mà chữ của chúng ta, được chưa? Ok, và sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì cái phần chữ của các bạn, hay là bạn có thể muốn xếp hình một cái hình nào đó ở phía dưới được không, hay là cái biểu tượng nét này của các bạn sẽ phải cần trang trí thì các bạn có thể trang trí cho tôi rất nhiều kiểu. File, chúng ta chọn vào công cụ palette. Ở đây thì nó có rất là nhiều những cái background cho các bạn lựa chọn. Thậm chí là những cái biểu tượng tôi chọn vào hình số 1, tôi chọn vào hình số 2, tôi chọn vào biểu tượng 2 hình, tôi sẽ chọn vào biểu tượng là số 3. Ok, và sau khi tôi chọn xong này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi có hình số 1, tôi có hình số 2 và tôi có hình số 3. Vậy ba cái hình này bạn muốn rằng nó sẽ, tại vì tất cả mọi thứ của chúng ta là đang ngoài khung rồi. Đây, ngoài khung, không có khung nào cho nó thì cái này các bạn sẽ đặt cho tôi trong khung. Thì bạn có thể đặt là hình tròn, hay là bạn có thể đặt cho biểu tượng chúng ta là hình trái tim, tùy theo cái tính chất của bạn. Nếu bạn đặt hình tròn thì nó sẽ là như này. Và đã là hình như này thì các bạn sẽ nhìn thấy mỗi cái hình này các bạn sẽ đưa vào, nhưng bản chất của những cái hình này thì bạn sẽ đặt trong những cái hình mà vo góc thì nó sẽ hợp lý hơn, nên là chúng ta sẽ chọn vào vị trí của hình chữ nhật và chúng ta đặt vào. Và nhớ một điều rằng khi mà các bạn đặt thì các bạn sẽ đặt cho tôi những cái vị trí làm sao cho nó hấp dẫn hơn, nó có thể tầm nhẹ. Tôi sẽ copy, đây là hình số 2 và tôi ấn vào Ctrl D là hình số 3, và cả ba hình này đang khá là to nên là chúng ta sẽ phải thu nhỏ lại. Và khi thu nhỏ lại thì cái vị trí nó nằm ở đúng rồi, đối tượng chúng ta ổn rồi, chúng ta sẽ chọn vào đối tượng này, chúng ta sẽ đẩy nuôi ra một này tìm tí, để nhớ một điều rằng cái khoảng không của chúng ta, khoảng không nhé, từ đây đến đây sẽ bằng khoảng không của cái này đến tay. Ví dụ thế, có nhiều người đặt rất là kỹ tính cái này thì các bạn sẽ phóng to cho tôi. Và sau khi phóng to xong thì các bạn sẽ dịch chuyển cái này sang bên tay phải, cái này sang bên tay phải, rồi cái này sang bên tay phải, rồi toàn bộ tất cả cái này sẽ làm sao sang bên tay phải. Ok. Đấy, trước khi làm đẹp hay không đến đâu, xuất sắc đến đâu hay không thì tôi chưa biết, nhưng tóm lại những cái hình này của các bạn sẽ phải làm sao chỉnh chu này. Chỉnh chu đấy là giá trị của chúng ta. Đó. Và khi cắt thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ cắt với giá trị là ở đây là tỷ lệ bằng chia 3 phần, tôi cắt một phần ra với nhau. Và lúc này chúng ta sẽ chọn vào vị trí là chọn vào đây. Bạn muốn xô lệch hay là thẳng thì tùy bạn thôi. Ví dụ bạn muốn cho vo góc đồng bộ, vo góc ít hay vo góc nhiều thì bạn giữ ship đi thôi. Tôi vo góc những đường chéo nhau như thế này. Ok, chúng ta sẽ cầm này, chúng ta kéo được một tí thì tự khắc nó sẽ vo góc lại với nhau. Cả nước mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy à. Rồi, sau khi đã có phần này xong thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi là Ctrl C và Ctrl F và chúng ta chọn vào Alt. Bình thường khi mà làm như này thì tất cả các tỷ lệ nó sẽ không đều nhau đâu nhé, các bạn nhớ nhé, tôi chia sẻ cho các bạn luôn. Nhìn thấy chưa? Nó không đều nhau, cạnh trên bé hơn, cạnh bên tay phải rộng hơn.
Nếu bạn thích cái này thì bạn giữ lại, còn nếu không thích mà bạn muốn làm đều hơn thì tôi khuyên các bạn một câu chiêu thức như sau là chúng ta chọn vào object, chúng ta chọn vào path và chúng ta chọn vào offset path. Nhà mình nhìn thấy cái này chưa? Ok, và sau khi tôi chọn xong này xong thì tôi sẽ thu nhỏ cái này lại thì tự khắc nó sẽ làm sao tỉ mỉ, nó sẽ vào trong đó đều nhau chẵn chẵn. Tôi ấn vào đây, ok, tôi đã có được hình số 1 và hình này thì các bạn được quyền thay đổi một cái màu sắc khác. Nào, sau khi đã có hình số 1 xong tôi giữ túi ma, tôi copy và tôi có được hình số 2 cho mình diệt tất cả. Và hình này thì các bạn nhớ một điều rằng là nó chưa vào giữa thì các bạn dần chọn rất đơn giản đó, chọn hình số 1, giữ shift chọn hình số 2 và tích đối tượng nào làm gốc thì đối tượng như đứng yên. Thì trong trường hợp tôi muốn là cái phần phía dưới sẽ đứng yên, tôi tích một cái và tôi chọn một căn vào giữa. Cũng tương tự như vậy thì với cái hình này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi giữ phím man, tôi copy sang đây và tất nhiên là khi đặt nhảy thì cũng chính xác, phải giữ phím man thì lúc nó cũng rất là hiệu quả. Các bạn thấy không? Nó sẽ đạt ở mức độ ổn định cho các bạn. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây có hai cái là nó nhiều chi tiết, hay là cái nào đậm thì bạn sẽ đặt giữa thì ok, tôi sẽ đặt nó đậm rồi. Và tất nhiên là trong quá trình khi tôi làm như này thì cho xuống dưới chọn 1, chọn 2, chuột phải chọn vào clip đến mắt. Chúng ta sẽ có được cái hình đầu tiên của chúng ta, nó là cái cốc chúc mừng nhau. Đó, sau này các bạn làm catalog để đôi lúc các bạn sẽ phải sử dụng những cái chiêu thức này rất là quan trọng. Được chưa? Thích lúc nào rồi. Bước số 2 là các bạn sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào người này bên tay trái, chọn 1, chọn 2 và chuột phải chọn vào clip đúng không? Và cái này thì các bạn tích nút vào đây cho tôi và lúc này tôi sẽ thu nhỏ xuống một tí, giữ shift tôi thu xuất hiện cái mặt là được rồi. Được chưa? Và tiếp theo cái này của các bạn thì tôi sẽ đặt vào bên tay phải, chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và make clip mắc. Tôi tích nút vào đây và tôi lại thu nhỏ cái đối tượng xuống. Được chưa? Và chúng ta sẽ có một cái tỷ lệ bố cục nó có ít, có nhiều hơn, rồi cực nhiều, đi từ ít đến nhiều. Các bạn biết sử dụng hình ảnh chưa? Ok, vậy thì đậm ở giữa hai sáng bên cạnh, hoặc là đi từ ít đến nhiều hơn đến cực kỳ nhiều. Đấy là giá trị tăng dần lên cho các bạn để các bạn có thể làm cho tốt hơn, được chưa? Và cái này nếu không cần thiết nữa thì chúng ta có thể bỏ đi và không cần là cái này nữa, được chưa? Rồi tiếp theo phần còn lại của các bạn là gì? Cái ảnh của chúng ta nó chưa rõ nét thì các bạn có thể ấn vào biểu tượng này. Đây là ảnh ấy. Chúng ta ấn vào Ctrl C và Ctrl F thì cái ảnh nó sẽ sáng lên một độ. Và để muốn sáng hơn lần nữa thì chúng ta có thể dùng hòa trộn đó là Soft Light. Các bạn có nhìn thấy phần Soft Light của tôi chưa? Thấy ạ. Ok, và Soft Light này hơi bị mạnh quá thì các bạn có thể điều chỉnh lại, chúng ta để là khoảng 68%. Đó, thì lúc này cái hình của chúng ta nó cũng đủ độ đậm nhưng nó lại không quá đậm là được nha. Rồi tiếp theo phần này thì của các bạn thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng. Ok, paste và chúng ta sẽ chọn một cái rượu. Đây. Ở đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là đây chúng ta sẽ có những cái dòng chữ và chúng ta muốn copy cái dòng chữ này thì nó rất là đơn giản thôi. Đấy chưa? Đây. Các bạn sẽ nhìn thấy copy, hoặc là các bạn có thể lên trên Google và search một cái từ khóa cho tôi, ví dụ như là một cái banner hay là một cái poster gì đó. Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ chọn một cái hình ảnh và sau khi chọn hình ảnh xong thì chúng ta sẽ có một cái chữ rất là nhiều nha, các bạn nhớ nhá. Chúng ta chọn một chữ rất là nhiều. Đấy, sự kiện sắp ra mắt này. Nào, lúc này sau khi mà các bạn sẽ download cái biểu tượng này, chụp màn hình này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào biểu tượng cho tôi cái tìm hình ảnh và chúng ta paste thẳng vào. Quên mất. Chúng ta sẽ tải về. Cái này thì buộc là chúng ta sẽ phải làm sao? Chúng ta sẽ phải chọn vào download, sau đó thì chúng ta sẽ xếp nó về. Và nhớ một điều rằng sau khi xếp về thì các bạn nhớ cho tôi là vào Google nhé. Đây ạ. Tôi cũng vào, tôi làm cho các bạn đây, tôi sẽ share lại cho các bạn xem là tôi vào Google này. Cả nước mình nhìn thấy cái phần Google của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Nội dung của chúng ta này làm thực tế nên là chúng ta sẽ phải đi chụp một cái ảnh thực tế và chúng ta sẽ đưa cái ảnh nó vào trong cái phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là phần ảnh nội dung của chúng ta đây.
Các bạn sẽ có hai sự lựa chọn là các bạn ấn vào dịch đây cho tôi thì ngay tức nó sẽ dịch ra cho các bạn là từ tiếng Anh ra tiếng Việt đây nhé. Chivat chữ ký xanh, hiểu chưa? Ok, và cái này thì ở đây nó sẽ có như là thành công chia sẻ. Đây các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ copy đoạn này. Đấy, Ctrl C. Sau đó sang bên này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là lúc này tôi sẽ không cần cái này nữa thì tôi sẽ bỏ cái này đi. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn vào cái chữ chi vát này của chúng ta sẽ đẩy nó lên cao một tí nữa này. Chúng ta sẽ thu nhỏ lại một tí này. Và cần thiết nữa thì chúng ta sẽ chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và tích vào đây làm gốc để chọn vào căn vào giữa. Đấy, cho chính xác. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào T và tích vào đây, Ctrl V. Thì những cái biểu tượng như này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái phông chữ tương tự chẳng hạn. Ví dụ UTMA vô. Nếu mà chữ nhiều. Cái chữ chia sẻ vào đây rồi. Đây, chọn vào chia sẻ luôn. Nha, các bạn copy và đưa sang đây, chia sẻ nhìn thấy này chưa? Thì với những cái dạng chữ nhiều như này thì buộc là các bạn sẽ phải làm một cái thao tác như sau, là bạn tích vào đây cho tôi và hãy chọn một phông chữ có chân. Nó tương tự nhá, chứ không nhất thiết phải là giống hệt, bởi vì giống hệt thì không có, bởi vì lý do đây là phông chữ nước ngoài. Thì các bạn sẽ phải tạo ra cho nó, ví dụ đây cũng có thể là một cái phông chữ này. Và tôi cho lên trên tất cả, và lúc này thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ y ngắn, copy vào đây. Tôi lấy được cái chữ màu phông chữ, và màu này thì tôi có thể để cho nó hơi sáng một tí, được chưa? Ở đây thì nó sẽ có hai giá trị lựa chọn cho các bạn là khi mà chúng ta xem trên cái phiên bản đây, chúng ta phải ngắt dòng nào. Ok, thì thành công và chia sẻ. Ok, tôi ấn vào biểu tượng lá T. Và sau khi tôi đã có xong cái này xong thì tôi sẽ phải ấn vào biểu tượng, và cái cơ hội ra mắt này tôi sẽ để riêng cùng chờ đón, Ctrl X. Đây là một cụm từ. Đó, chúng ta sẽ paste từng đoạn một, và cái chữ này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ căn vào giữa. Và cắt vào giữa thì đầu tiên là để cho an toàn thì chắc chắn nó sẽ phải làm như này rồi, đúng chưa? Đấy, thế là chúng ta đã có được một cái cụm chữ dành cho cái việc thiết kế của các bạn. Bước thứ hai của các bạn là gì? Ví dụ trong trường này bạn muốn căn giữa cái ảnh hay là bạn muốn căn giữa khoảng không thì bạn sẽ đặt sang đây. Ví dụ trong trường này bạn sẽ đặt khoảng không này thì nó sẽ enter hơn và tính khoảng cách cho chúng ta đặt làm sao cho hài hòa. Để chọn vào trong này chúng ta sẽ cầm đối tượng này, chúng ta chọn 1, chọn 2, tích vào đối tượng gốc và chúng ta chọn vào căn giữa. Ok, lớp mình xong cái phần này chưa nhỉ? Dạ xong rồi. Rồi, sau đó thì các bạn sẽ nhìn này, chúng ta sẽ có một cùng nhớ sự kiện ra mắt cho cái gì Việt Nam. Ok, cái này là một cụm. Ok, chúng ta sẽ ấn vào Ctrl C và sang bên AI và chúng ta tích vào đây. Phần này thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl A, Ctrl V. Đây. Được chưa? Cùng chờ đón sự kiện ra mắt tuyệt phẩm chi vát, tôi sẽ chọn vào căn vào giữa. Thì ở đây thì nó có hai cách dành riêng cho Việt Nam sự kiểm soát và có chi vát. Thì lúc này các bạn có thể chia cái này thành hai phần. Ví dụ nếu mà bạn không thích chọn nó nha, thì bạn có thể ấn vào Ctrl X, bạn tách lên cho tôi. Để chọn vào cái text này của các bạn thì tôi sẽ thu nhỏ sang và tôi sẽ chọn vào căn sáng. Nếu mà các bạn sẽ căn sang phải nha thì nó sẽ căn bằng đầu nha. Đấy. Và cái chữ trên là chữ có chân rồi, tôi đang dùng hai loại phông trên này tôi đây sẽ đặt nha. Thành công và chia sẻ, đây là cái phông chữ của tôi và tôi sẽ chọn vào đây, nếu nó có bồn tôi sẽ chọn bồn lên. Và phông chữ này thì tôi sẽ chọn một phông chữ nhìn dễ đọc thôi, phông chữ tôi chọn vào robo. Đấy, và tôi sẽ chọn vào đây. Sau khi làm xong tôi chọn vào T và tôi tích vào đây, tôi Ctrl V thì cái này của tôi thì tôi sẽ làm sao? Tôi chọn vào Y ngắn, tôi chỉ vào đây lấy luôn cái phông chữ. Đấy thì đây là sự cùng chờ đón sự kiện sắp mất tuyệt phẩm của chi vát, thì đây tôi sẽ có một cái cụm như này. Và cái cụm này thì tôi sẽ để ra khoảng 7 8, nhìn chưa? Phông chữ đang in hoa thì các bạn có thể là ví dụ trong trường hợp này dành riêng cho Việt Nam thì các bạn có thể có nhiều trường hợp là bạn có thể chọn vào đây. Enter xuống dòng và lúc này tôi sẽ để một cái vị trí này, tôi sẽ căn bên tay phải.
để nó sẽ là đối diện với nhau như này. Y ngắn chỉ vào đây để copy tên phông nó giống nhau. Nào, căn sang bên tay phải này. Phông chữ này của các bạn thì bạn muốn rằng là để cho nó dễ nhìn và dễ đọc thì bạn có thể, ví dụ nhiều người làm tổ chức sự kiện hay không là người ta cũng làm theo những cái hình thức này, thì tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào text, tôi chọn vào chọn vào trên cây và chúng ta chọn vào đây, thì những chữ cái đầu tiên nó sẽ viết hoa, nhưng chữ này của chúng ta đã có một giá trị khác biệt. Ok, và lúc này thì cái chữ này các bạn có thể đặt một là màu sáng lên nữa để nó nằm ở vị trí chính, còn hai là tất cả những đối tượng dưới sẽ là chữ phụ thì nó sẽ tối lên một độ. Và tôi sẽ chọn một, tôi chọn hai, và đối tượng này nó sẽ căn bằng đầu với nhau thì tôi tích vào đây và nó sẽ căn bằng đầu bằng online, chọn vào căn bằng đầu. Bước số 2 của các bạn là tôi sẽ chọn vào đây, tôi chọn vào đây và tôi ấn vào biểu tượng là Ctrl G, tôi chọn vào đây, tôi tích vào đây nữa thì tôi sẽ chọn vào căn bằng đầu ở phấn căn vào giữa này. Đó, cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Ok. Và lúc này chúng ta sẽ phải buộc làm một cái thao tác như sau là khoảng không từ logo đến nội dung, và cái khoảng không nội dung này nó sẽ phải tách biệt này. Đấy, nó sẽ chia rất là rõ ràng, và lúc này chúng ta sẽ phóng to. Chúng ta sẽ phóng to lên, và lúc này chúng ta sẽ dùng một cái nét và chúng ta vẽ vào nét giữa, thường này nó sẽ chia vạch cho các bạn. Và lúc này sau chia vạch xong thì bạn dùng phím Y ngắn, bạn chỉ vào đây cho tôi một cái nét, nó là màu, chúng ta ấn Shift X thì nó sẽ trở thành viền thôi. Thì cái viền của chúng ta nó sẽ được như này. Ở trong cái phần viền này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ đảo chiều cho nó, bởi vì nó đang theo chiều ngang nha thì nó sẽ rất là khó nhìn, nên tôi sẽ chọn vào X và tôi sẽ đảo chiều cái này từ tầm 90 thì các bạn sẽ nhìn thấy chuyển từ trên xuống dưới cho các bạn, và cái nét của bạn nó sẽ như thế. Và cái nét của chúng ta nó đang hơi to, để các bạn có thể chọn vào cho tôi là giá trị 0.5 thì tự khắc nó bé lại thì nó xinh xắn hơn, khi mà chúng ta lại in ra thì nó sẽ đẹp hơn. Đấy thì cái việc cái text của chúng ta nó có thể dàn, và sau khi làm xong thì phải nhớ là nhìn tổng quan xem nó bé không, hay là chữ này có cần to không. Đấy, tôi sẽ giữ phím Alt tôi kéo này, được chưa? Còn bạn nào mà thích theo kiểu khó tính một tí nữa thì có thể là làm cái biểu tượng như này, chúng ta sẽ vẽ một cái nét này. Nha, ví dụ tôi muốn căn cái chữ logo của tôi thì tôi sẽ ấn vào D, tôi có một cái nét đen, sau đó từ cái nét đen này tôi cầm và tôi kéo sang bên này, tôi sẽ bắt vào bên này, tôi chọn hai cái nét này đi, Shift để màu trắng, và sau đó thì tôi sẽ cầm đối tượng này và tôi kéo vào đây, Ctrl D, có 3 cái và tôi chọn 1, chọn 2, chọn 3 và chọn 4, và tôi sẽ dàn đều cái này ra bằng cách là khi tôi tích vào đây các bạn sẽ nhìn thấy tôi dàn đều. Và logo chi vát này của tôi thì tôi sẽ thu nhỏ lại. Cả nước mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Đây cũng chỉ là một cái cách mà chúng ta làm rất là thông dụng thôi. Các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ xóa này đi, thì cái vị trí logo của chúng ta nó đặt nó rất là hợp lý khi mà trong thiết kế về bằng 1/3 đối tượng dưới đó, thế đó. Và khi nhìn quen thì bạn có thể nhìn phát ăn ngay. Đấy, text của chúng ta đặt như này. Và tiếp theo nữa thì các bạn nhé, làm băng rôn rồi làm backdrop cho sân khấu thì cũng theo cái cách này thôi. Các bạn lại quay trở về sang và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng là từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu đây. Các bạn sẽ chọn vào cho tôi nào. Chúng ta sẽ chọn vào ngày 27 tháng 10 2015. Ok. Và sau khi mà tôi sẽ chọn vào cho chúng ta về cái số ngày thì chúng ta sẽ phóng vào đây. Và riêng cái phần này thì tôi sẽ vẽ một cái nét ở ngang gạch ngang này, bởi vì cái tiêu chí này là cái tiêu chí cuối cùng này, tôi sẽ đặt vào đây để nó có sự khác biệt này. Và tất nhiên là dùng phím Y ngắn thì để tôi chỉ vào đây để lấy được cái màu. Và trong phần này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần màu của tôi rồi, tôi sẽ cầm đối tượng này tôi đặt xuống dưới, và tôi sẽ cầm đối tượng này và tôi copy xuống một tí nữa nhé. Đấy ạ. Thế các bạn sẽ tích vào đây cho tôi Ctrl V từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu, 27 tháng 10 năm 2025. Và sau khi tôi chọn 2 năm xong, tôi dùng phím Y ngắn và tôi chỉ vào đây lấy được luôn màu và lấy hiệu ứng của cái đối tượng chữ của chúng ta luôn. Vậy trong trường hợp này chữ của chúng ta đã có, tôi chọn 1, tôi chọn 2 và tôi căn vào giữa đối tượng gốc, từ khắc chúng ta đã có. Đấy nhá. Chọn 1, chọn 2, tích vào đây đối tượng gốc, chọn Align, chọn Center. Được chưa? Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Và
Và cái nét này thì các bạn nếu mà bạn thấy là ổn rồi thì bạn có thể để này, còn nếu không thì bạn chọn vào chốc cho tôi và chọn nét đất cho tôi. Và cái này thì thường tôi hay làm theo kiểu này thì tôi nhìn xem cái nào nó hợp lý. Ví dụ trong phần 2 chưa được thì tôi sẽ kéo xuống đây chọn 1 enter. Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy à. Đó, các bạn nhìn chưa? Và tất nhiên trong phần này xong thì cái phần cả cái cụm này chúng ta sẽ phải cần đưa xuống. Thì cái cách đưa xuống nó rất là đơn giản, là bạn có thể ấn vào Ctrl Y dài là xem. Các bạn nhìn thấy Ctrl Y dài. Và sau khi Ctrl Y dài xong thì tôi sẽ chọn vào đối tượng này. Tôi sẽ chọn vào đối tượng này, tôi chọn vào cái viền, tôi chọn vào cái này. Và phần này tôi sẽ kéo nó và phát xuống dưới đây để nó nằm giữa khoảng không. Và cái khoảng này thì tôi sẽ cầm đối tượng này tôi kéo xuống đây một tí nữa. Ok, và tôi ấn vào Ctrl Y dài để nhìn thấy cái hình. Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa? Dạ thấy à. Đấy, phần này nó hơi thấp này, kéo lên một tí nữa để bằng vai của người thì nó sẽ dễ đẹp hơn. Cái phần này của chúng ta sẽ phải làm sao đẩy lên một tẹo nữa. Cái này tôi sẽ ấn vào D, Ctrl D là rất lạnh. Đó, các bạn nhìn nào. Và sau khi đã làm xong được thì tôi đã có ra một cái biểu tượng liên quan đến một cái backdrop, hoặc là làm theo kiểu dạng banner liên quan đến cái của một cái sự kiện ra mắt cái sản phẩm Chivat của chúng ta. Các bạn nhìn chưa? Ok, các bạn hiểu cái phần này chưa? Dạ hiểu à. Rồi, sau khi đã hiểu được cái phần này xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần trang trí hay là cái gì đó thì nó sẽ làm ra cái này. Thì đây là cái biểu tượng của cái chữ Chivat cho các bạn. Và tất nhiên là khi làm xong đến này thì các bạn có thể nhấn nhá một cái sản phẩm nữa ở phần phía dưới cho các bạn bằng cách như sau. Ví dụ chúng ta có thể chọn vào biểu tượng này. Chúng ta quét qua từ trái qua phải. Nhấn nhá thôi. Và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là cho lên trên tất cả. Chọn ở gradient đó là đen trắng. Sau khi đã có gradient đen trắng xong thì các bạn sẽ chọn về gradient, bạn tích vào đây một điểm cho tôi và chọn vào bút Y, chúng ta chỉ vào đây lấy một cái màu đậm. Sau đó tôi tích vào đây một cái nữa thì tôi sẽ lấy màu sáng hơn. Rồi tôi tích vào một cái nữa thì tôi sẽ lấy màu sáng hơn nữa. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Dạ thấy à. Rồi, và sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì bạn tích vào đây và bạn làm mất viền cho tôi. Thế là cái hình của chúng ta đã được. Và toàn bộ tất cả những cái hình này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ phải làm sao, tôi sẽ chọn 1, chọn 2 và tôi tích vào đối tượng gốc rồi tôi căn bằng đầu phía dưới. Và cái này của tôi thì tôi sẽ cầm này tôi kéo xuống dưới một tí nữa. Copy lên phần phía trên và chúng ta sẽ làm giảm bớt đi một tí nữa. Và cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một giá trị hòa trộn là ví dụ overlay được không? Nó có đủ độ sáng không? Đấy, các bạn nhìn chưa? Cũng chỉ là cái cách để cho nó an toàn trong điều kiện cho phép. Và toàn bộ tất cả những đối tượng này thì khi mà đang làm trên CMYK thì nó sẽ chỉ vào nền được. Nhưng chuyển sang RGB thì các bạn lại làm một câu chuyện khác. Ví dụ các bạn sẽ nhìn thấy lúc này tôi sẽ làm cho online thì các bạn có thể chọn vào biểu tượng là Color Mode và chúng ta chọn vào RGB. Và sau khi chọn vào RGB ngay lập tức thì các bạn sẽ nhìn thấy màu nó tươi lên. Nhưng ở đây nó gặp một cái vấn đề như sau là các bạn có nhìn cái chai của tôi không? Alo? Thấy. Dạ thấy à. Vậy thì nếu chuyển sang RGB thì các bạn sẽ phải làm cách nào? Thì đây tôi sẽ chỉnh cho các bạn nhé. Đây là cái thằng số 1 này. Nó chuyển không êm vào nền này. Thì các bạn nhớ cái màu đen của chúng ta nó không phải là màu đen khi chuyển sang RGB. Nên bạn sẽ quay về mặt nạ và bạn chỉ cho tôi cái này. Được chưa? Cái này các bạn sẽ chọn vào cho tôi gradient thì ở đây. X đây. Cái màu này không phải màu đen. Bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Tích đúp vào nó. Và trong trường hợp này thì tất cả thông số CMYK này bạn sẽ đẩy lên hết cho tôi 100%. Cả nước mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ thấy à. Ok, đã được một thằng. Được chưa? Và sau khi đã làm xong thì bạn thoát lệnh cho tôi, thế là tôi đã có được một thằng đầu tiên. Rồi, phần thứ hai nữa cái gì ạ? Tôi sẽ phóng to và tôi lại tiếp tục tôi chọn vào đây. Cái hình này của chúng ta là bắt đầu từ đâu? Cái miếng này đúng không ạ? Thì chúng ta lại phải chọn vào đấy, lại mặt nạ ở đối tượng đây. Thì tôi sẽ cho các bạn xem là cái miếng hình này của chúng ta là khi mà chúng ta kéo từ trên xuống dưới. Vậy chúng ta ấn vào biểu tượng gì? G của chúng ta đây. Thì cái màu này của chúng ta đang là màu đen thì tôi tích vào đây một điểm thì tôi cũng tương tự như vậy, tôi quay trở đây tôi tích vào đây. Và tôi cũng đẩy các thông số này lên thì tự khắc nó sẽ chuyển lên vào nền thôi. Đấy thì đây là một trong những cái mà các bạn sẽ hay gặp thì các bạn nên lưu ý việc này cho tôi. Rồi tiếp theo sau khi đã làm xong thì tôi sẽ khóa thằng đầu tiên lại bằng Ctrl 2. Sau đó tôi tích thằng thứ hai chính là thằng này. Thì cũng tương tự như vậy tôi quay trở lại cái này và tôi sẽ tích vào đây G. Và sau khi tôi đã chọn xong G xong tôi tích vào đây và tôi lại tích đúp vào và tôi lại chỉnh vào vị trí bằng 0 hết.
ở 100 hết thì như này thì cái màu đen của chúng ta chính xác, và tôi sau khi làm xong tôi lại thoát rất lệnh, nhớ là làm xong thoát rất lệnh nhá. Rồi tiếp theo đến cái chai của các bạn thì tôi lại tích vào đây, cái này thì tôi sẽ ấn vào can trốn, các bạn nhớ nhé, sau này thì tôi ấn sẽ can trốn 2 cái này, sau tiếp theo tôi ấn vào đây, đây là cái chai cuối cùng này, thấy chưa, và tôi cũng quay trở lại cái này. Với cái này xong thì các bạn sẽ ấn vào phím G cho tôi để G gradient và tôi chỉnh nha, đây là điểm đậm này, tích nút vào đây và chỉnh hết cái này là 100 hết. Đó, các bạn có nhìn thấy hình này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Ok, và sau khi đã làm xong thì thoát và dứt lệnh cho tôi. Đã xong. Thế thì chúng ta mới làm chủ được cái việc mà chuyển sang CMYK hay là GB thì chúng ta đều làm được, bởi vì tất cả thông số này chúng ta sẽ làm như này. Được chưa? Nào, tiếp theo này. Sau khi đã làm xong được tiêu chí này thì các bạn nhớ cho tôi là hãy làm một cái thao tác nữa là bạn hãy copy cho tôi thêm một phiên bản này. Bởi vì bạn cũng có thể đây là một cái thiệp mà để chúng ta gửi cho các nam giới, nhưng mà có thể là chúng ta sẽ chọn nữ giới thì sao? Thì các bạn nhớ là trong cái phần Photoshop hay là Inlook của chúng ta nó đều có đường link, thì chúng ta chọn vào đây chúng ta sẽ có biểu tượng link. Link là quản lý hình ảnh. Thì cái này nó rất hay ở chỗ là khi mà chúng ta tích vào đây, chúng ta sẽ tạm thời chúng ta xóa bỏ một cái này đi, chúng ta sẽ để được cái hình này. Cái hình này thì tích vào đâu thì nó sẽ chạy đến đấy. Các bạn có nhìn thấy phần này của tôi không nhỉ? Dạ thấy ạ. Cái này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần rep link của bạn, bạn tích vào đây cho tôi một cái thì ngay lập tức chúng ta sẽ chọn đến hình ảnh của cô gái, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng download, sau đó thì chúng ta chọn vào hình của cô gái và tích vào đây. Thì các bạn nhớ này, tại vì cái hình này nó nằm bên phải và bên tay trái của chúng ta nó khá là khác nhau, nên các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Và tôi thử tích một cái nữa cho các bạn xem đây, tôi tích vào đây. Các bạn có nhìn thấy hình ảnh của chúng ta nó bị thay đổi không ạ? Hello? Dạ thấy ạ. Vậy thì dạ thấy. trước khi làm điều đấy, trước khi làm cái việc đó thì chúng ta phải làm cái gì? Chúng ta sẽ phải dùng thao tác là chúng ta sẽ quét qua, chúng ta dùng cái công cụ làm sao chúng ta quét qua như này. Rồi dùng phím O và chúng ta lập đối xứng được ngay không ạ? Hiểu cái này chưa? Dạ. Sau khi là đối xứng xong thì các bạn sẽ nhìn thấy đối tượng này của chúng ta dùng công cụ gì, chúng ta sẽ quét qua cái này và chúng ta quét qua cái này. Đây, chúng ta sẽ chọn vào đây O, chúng ta lật đối xứng này. Đấy, thế là chữ chi vát chúng ta vào như này. Đấy thì liệu nó có phù hợp không, hay là nó sẽ nằm bên tay trái cho các bạn? Thì trong trường hợp này thì buộc là các bạn sẽ phải sắp xếp lại. Đây là cái hình ảnh, và tất nhiên là cái hình ảnh này thì tôi sẽ phải thay đồng chí này trước đã, bằng cách là tôi ấn rep link và tôi thay đổi lại cô gái. Rồi bây giờ thì cái người vào trong rồi thì tôi sẽ dùng phím O, tôi sẽ đảo ngược lại cô gái lại. Các bạn có nhìn thấy phần đảo ngược này của tôi chứ nhỉ? Dạ thấy ạ. Và trong cái phần này sau khi tôi làm xong tôi sẽ chọn vào đây thì tôi sẽ đảo ngược cái phần gradient của đối tượng này thôi. Đó, các bạn nhìn chưa? Tôi sẽ dùng phím này tôi kéo đây. Đấy, các bạn nhìn thấy cho chỉ vào nền chưa? Dạ thấy ạ. Ok, đã xong. Và sau khi làm xong thì tôi đã có được cái người đầu tiên. Và tất cả những cái nội dung chữ như này, chọn vào như này, chọn vào như này, đúng không? Rồi chọn vào cái này, rồi tôi chọn vào cái này thì tôi sẽ dùng phím O và tôi nộp đối xứng lại để nó sẽ trở thành hình ảnh như này. Được chưa? Và toàn bộ tất cả cái này thì tôi sẽ đặt vào vị trí sang bên tay phải của các bạn là đặt ở chỗ tay. Sau đó thì ba thằng cái người này, hình ảnh này thì tôi sẽ đặt ngược lại. Bởi vì nhiều lúc thì chúng ta sẽ phải nhớ là chúng ta sẽ phải chọn. Đây. Chúng ta sẽ phóng to, đây là 1, đây là 2 này, đây là 3 này, căn chung D. Nó sẽ đúng đi theo cái biểu tượng của cái chai. Và cái biểu tượng dưới cho các bạn. Sau đó thì tôi sẽ quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng dưới và tôi ấn vào can trốn D. Đi theo. Rồi tiếp theo là cái hình này của các bạn thì tôi sẽ cầm đối tượng 1, tôi cầm đối tượng 2, tôi cầm đối tượng 3. Đáng nhẽ những cái đối tượng này thì chúng ta cứ phải group lại để làm là phương án số 2. Thế là khi người tôi làm nhân bản thì tôi sẽ làm theo kiểu như thế này. Đó, và làm sự kiện thì buộc là phải nhanh nhá. Chứ còn chậm là các bạn sẽ không làm được đâu, bởi vì làm sự kiện vất vả lắm. Đó, và chúng ta sẽ đẩy ra. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong cái vị trí này xong thì cái phần text này của các bạn tôi chọn 1, chọn 2 và tôi chọn 3 và tôi chọn 4. Và tôi sẽ chọn 5 và tôi sẽ cầm đối tượng tôi sẽ đặt vào đây. Đây là khoảng không của tôi sẽ đặt vào, đặt rất chính xác. Và sau đó thì tôi sẽ phóng to và tôi làm sao tôi sẽ chỉnh lại cái này. Và các bạn sẽ nhìn thấy tôi đã có khoảng không chuẩn chỉnh của nó rồi. Được chưa? Và cái phần này của tôi thì tôi sẽ đặt xuống thấp xuống đây một tí nữa. Đây, đặt xuống bằng cái đầu của cái hình này.
Rồi bây giờ sau khi đã làm xong thì cái phần là bóng đổ của đối tượng này tôi sẽ chỉnh lại một tẹo này. Sau đó thì cái bóng đổ này tôi sẽ đặt vào vị trí này này. Sau đó để cái biểu tượng này tôi sẽ đặt vào vị trí này này. Rồi sau đó thì tôi sẽ còn một cái vị trí nữa, tôi sẽ giữ phím Alt tôi copy ra. Rồi sau khi đã có một lựa chọn phía trên phía dưới rồi thì các bạn cũng phải chọn một cái biểu tượng dưới này. Tôi chọn vào Ctrl Alt 2, tại vì vừa rồi là không copy, tôi sẽ chọn vào đây, tôi copy này thằng này xuống, đây là cái bóng ở phía trong. Tôi lại chọn vào Ctrl 2, khóa thằng này lại, tôi sẽ copy, đây là thằng tiếp theo là cái bóng bên ngoài. Cho lên trên tất cả này, cho mọi người dễ nhìn. Cầm đối tượng này tôi đặt sang đây. Cầm đối tượng này tôi sẽ làm sao cho đối tượng này xuống dưới một lớp. Đấy, ví dụ trong trường hợp này mà chúng ta khó nhìn quá thì chúng ta sẽ chọn cái bóng này cho lên trên tất cả này. Sau đó chọn hình này cho lên trên tất cả này. Thì tự khắc nó sẽ, và cái đối tượng này nó sẽ tự xuống dưới thôi. Đó, các bạn có nhìn thấy phần này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Rồi tiếp theo phần này của chúng ta cũng xử lý như vậy thôi. Ví dụ cái hình này chúng ta đặt vào đây thì chọn này thì chúng ta ấn vào Ctrl Alt 2 mở khóa ra. Thì cái bóng đổ này của chúng ta đặt đây. Đây, ở giữa rồi. Copy xuống và cho lên trên tất cả này. Đó, và sau khi đã làm xong được cái phần này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi, đây là cái bóng đổ đối tượng của chúng ta thôi. Bóng to. Ok, các bạn nhìn thấy phần này của tôi chưa? Cho lên trên tất cả này. Được chưa? Dạ thấy. Thì chúng ta đã có bóng đổ của đối tượng của chúng ta như thế này, và chúng ta đã có một cái biểu tượng hình và người, và tất nhiên cái hình này thì chúng ta không cần dùng nữa, bởi vì chúng ta sẽ phải dùng theo một cái tiêu chí của một cái hình khác. Thì bạn có thể là được quyền chọn một cái hình khác như sau. Trong trường hợp này thì bạn có thể chọn vào đây là 2 hình, 3 hình tùy theo tính chất. Ví dụ chúng ta chọn vào hình đây, hình 1, hình 2, hình 3, hình 4, hình 5, hình 6, và chúng ta sẽ lui vào đây một tí nữa. Được chưa? Thu nhỏ lại. Và lúc này thì các bạn sẽ chọn vào file, rồi các bạn chọn vào phần plate cho tôi. Trong phần này nó có một cái background màu cam, các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái hình của tôi, và tôi sẽ đặt là tôi kéo đây. Cả lớp mình nhìn thấy phần này chưa nhỉ? Dạ thấy ạ. Ok, sau đó thì tôi sẽ cho xuống dưới tất cả. Sau khi cho xuống dưới tất cả thì các bạn sẽ nhìn đây, cho xuống dưới tất cả đây. Và tất nhiên tôi sẽ chọn cái background để cho xuống dưới tất cả thì nó sẽ lộ cái này lên. Các bạn có nhìn thấy hình này chưa? Alo. Rồi. Và lúc này tôi được quyền xử lý mấy cái tiêu chí là tôi có thể thấp xuống để tôi đặt phần chữ của tôi sẽ đặt như này. Đấy, có nhiều người đặt như này, có thể có những người thì đặt như thế này. Rồi phần này của các bạn thì các bạn sẽ đặt cho tôi chính xác nhé. Nào, cầm cả đối tượng này kéo xuống phần phía dưới, kéo xuống phần phía dưới nữa, kéo xuống phần phía dưới nữa. Đây là cái biểu tượng mà chúng ta tạo ra một tín hiệu dành cho việc thiết kế. Cái khoảng không là người ta vẫn phải nhìn được chữ nhá. Các bạn nhìn thấy phần này tôi chưa? Alo? Dạ thấy ạ. Dạ thấy rồi. Rồi, vậy thì đầu tiên của chúng ta sẽ phải làm thao tác như sau. Tôi sẽ dùng công cụ M, tôi quét cái đây đã. Để làm gì? Tôi vẽ một cái hình và tôi cho nó chui vào trong. Bằng Ctrl số 7. Sau khi Ctrl số 7 xong thì tôi cho cái này xuống dưới tất cả. Thì sau khi xuống dưới tất cả xong thì tôi sẽ phải phóng to cái này lên để làm sao tôi chọn vào cái hình này. Chúng ta chưa đủ miếng thì chúng ta phải chọn ở đấy. Được chưa? Rồi tiếp theo này. Cái hình bên này của các bạn thì bạn sẽ nhìn thấy cái hình này chúng ta có thể bỏ đi, không nhất thiết phải cần nữa. Cái hình này hình cũ, chúng ta bỏ đi. Và bây giờ thì chúng ta sẽ chọn cả cái này và chọn xuống dưới tất cả thì có phải nó lộ ra, lộ cái background ra không? Alo? Dạ thấy ạ. Tiếp theo này, bây giờ là cách làm ảnh chuyển lên là bước 1 chọn hình, bước 2 chọn vào transparency, bước 3 tích đúc vào ô gần ở ngoài, bước 4 bỏ clip để nhìn hình ảnh, bước 5 vẽ một hình vuông to hơn hoặc bằng. Và sau khi vẽ to hơn hoặc bằng xong thì chúng ta sẽ dùng cái gradient đen trắng. Đó, các bạn nhìn thấy chìm vào nền chưa? Alo? Rồi. Dạ thấy chúng ta sẽ kéo từ đây lên đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy phần này của tôi chưa? Lúc này tôi sẽ để nha. Dạ thấy ạ. Đó, và sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy lúc này chúng ta có thể thoát lệnh là khi lúc này cái biểu tượng của chúng ta sẽ được nhảy. Đấy, ví dụ trong trường hợp mà khi mà kéo gradient G nha, mà nó lại không chìm vào nền thì chúng ta lại quay trở vào với cái gradient chúng ta. Đây. Chúng ta tích vào đây một cái hình và chúng ta chọn vào mặt nạ của nó.
Và sau khi chọn vào mặt nạ xong thì chúng trở về đây thì cái màu này tôi tích đúp vào đây và chọn tất cả thông số này là 100% thì nó mới chìm vào nền nhé các bạn nhớ nhé. Nhìn thấy chưa? Và chúng ta được quyền G và chúng ta kéo việc lại. Đó, các bạn có nhìn thấy không? Chúng ta sẽ làm tí một để lấy được cái hơi hướng của việc thiết kế này của chúng ta. Ok, các bạn có nhìn thấy cái phần này của tôi chưa? Tôi đã có được cái tiêu chí của cái hình của chúng ta rồi. Và chúng ta đã có những cái, tại vì khi nó đã là cái giá trị đấy thì chúng ta có thể chọn file rồi chúng ta chọn vào paste và xử lý được toàn bộ tấm ảnh của chúng ta, thì chúng ta có thể trở về phím E. Rồi các bạn sẽ chọn vào thư viện ảnh cho tôi. Đâu rồi? Chúng ta sẽ chọn vào ổ E. Chúng ta chọn vào thư viện ảnh. Chúng ta chọn vào background. Chúng ta chọn vào texture và chúng ta nằm chuột xuống. Đấy nha, xử lý như Photoshop luôn. Chúng ta chọn vào đây và tất nhiên cái biểu tượng này thì các bạn vẽ ra đến đây thì các bạn có thể dùng được hòa trộn. Nhớ là trong trường hợp vẽ mà không ra hình thì chúng ta chưa thoát khỏi mặt nạ này, chúng ta phải ra ngoài. Chúng ta chọn vào file rồi chúng ta chọn vào phần plate. Bạn yên tâm một điều rằng là khi mà chúng ta tư duy từ phiên bản của Photoshop sang thì chúng ta làm vẫn tương tự được như vậy. Sau khi làm xong chúng ta dùng hòa trộn làm sáng ảnh. Đó, các bạn có thấy là nó vẫn phát sáng như bình thường không? Dạ thấy ạ. Đó là các bạn có thể đặt vào đây nhấn nhá, đấy là chuyện đương nhiên mà của chúng ta có thể thiết kế được. Nhìn chưa? Cái này thì tôi sẽ thấy là hơi bị mạnh quá thì các bạn có thể giữ ship và một kéo bè xuống và đặt vào đây cho tôi để nó phân cách ra, ví dụ như logo cái gì đấy tùy theo tính chất của các bạn. Được chưa? Mà đã là vị trí của logo rồi thì các bạn có thể cầm đối tượng này bạn kéo vào đây cho tôi, đây là cũng là vị trí thứ hai. Ok. Và sau khi làm xong thì tôi đã có hai phương án cho các bạn với cùng làm phiên bản dành cho nam và phiên bản dành cho nữ, là có thể là một cái giấy mời hoặc là một cái thông báo sự kiện thì các bạn có thể làm theo cách như thế này. Ok, các bạn nhìn này của tôi chưa? Dạ thấy ạ. Đó, và bài hôm nay là một trong những cái bài mà tôi hướng dẫn cho các bạn cả về cái việc mà chúng ta đánh kích thước của một cái chữ trên một cái hình ra sao, tỷ lệ hình logo đặt với chữ ra sao, khoảng cách logo ra sao. Đó thì các bạn có thể học hỏi theo cái cách, đây là cái cách mà của chúng ta. Và tất nhiên là chúng ta sẽ ấn F để chúng ta sẽ nhìn được tổng quan của chúng ta. Đó, các bạn nhìn đây chưa? Alo? Dạ thấy ạ bạn. Rồi, thì bài hôm nay tôi đã hướng dẫn cho bạn về cái cách ứng dụng của Gradient, nó có tính năng là làm background. Và trong cái phần background này tôi đã giới thiệu cho các bạn là có thể lấy màu từ trực tiếp từ một cái gradient khác chuyên nghiệp hơn, từ một thương hiệu nổi tiếng rồi. Thì các bạn làm thì chắc chắn là ít nhất thì nó sẽ ổn định, chứ nó không bị non tay quá nhé. Trông nó rất chỉnh chu, đúng không? Và tất nhiên có những lĩnh vực không thể bay bổng được nhé. Tôi nói cho các bạn biết luôn, có những lĩnh vực không thể bay bổng được bởi vì nó tập khách hàng người ta như thế nào, đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Dạ hiểu ạ. Ok, thì bài hôm nay tôi đã hướng dẫn cho bạn về cái gradient và tôi cũng hướng dẫn cho bạn về đồ hình. Tôi hướng dẫn bạn về đổ bóng và có những cái đổ bóng nó rất là khó ở chỗ là nó lại nằm ở các tầng lớp khác nhau, nó không theo một không gian, ví dụ đặc biệt chai rượu, cái cốc, đúng không? Dạ. Và tiếp theo là cái phần text của chúng ta có thể sắp xếp theo cách như này, bởi vì nếu mà chúng ta cứ xuống dòng thì ngay tức nó sẽ bị sao rất là nhàm chán. Thì các bạn có thể tách ra và để sang hai bên, được không? Và chúng ta có text chính, text phụ, chúng ta có đặt logo trên phiên bản text của chúng ta ra sao. Và tiếp theo là ở dưới thì nó sẽ có các góc độ về cái cách tư duy về đặt hình ảnh, nó sẽ có ít xong nhiều dần đến nhiều hơn nữa. Các bạn hiểu cái phần này của tôi chưa nào? Dạ hiểu ạ. Đó, thì đây là chính là cái bài mà của chúng ta sẽ làm lại cái phần này nhá. Alo, từ phiên bản này các bạn sẽ xây dựng là có thể làm quảng cáo cho nước hoa, rồi quảng cáo cho đồng hồ nam nữ, đó, hoặc là quảng cáo cho bar nhá. Ok, bài hôm nay tôi sẽ dừng ở đây. Đây là một trong những bài ứng dụng của Gradient, có hai hiệu ứng, một là background, hai là làm cho ảnh chuyển vào nền. Đấy thì tôi đã làm cho các bạn cả hai. Ok, còn ai có khúc mắc gì không thì để thầy hỗ trợ nha. Alo. Dạ nghe hiểu rồi thầy. Về nhà các bạn làm lại nhá. Dạ. Ok, chúng ta sẽ xếp lại. Và cái bài này nó nằm ở phần Gradient. Ctrl C. Tôi sẽ copy cái này và tôi ghi lại là thiết kế.
Được chưa? Và xếp như này thì tại sao tôi không ngắt link? Bởi vì là tí nữa tôi sẽ package tại đóng gói hết thì tôi gửi cho các bạn thôi. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ hiểu thầy. Ok. Rồi, nếu không có ý kiến gì thì mình sẽ tạm dừng cái bài học hôm nay ở đây và sẽ render và gửi lại cho các bạn để chúng ta gặp nhau vào thứ 6 tuần này nha. Ok, và chúng ta sẽ ứng dụng thêm một vài cái giá trị sản phẩm Gradient và tôi có thể là dạy lại lý thuyết kỹ để cho các bạn biết rằng là Gradient như thế nào nhá. Dạ. Rồi, bye bye và hẹn gặp lại các bạn. Dạ, chào thầy. Bye bye em. Thầy ạ. Bye bye em.